Toàn cảnh thời sự quốc tế sáng ngày 2 tháng 8. Ông Putin cảnh báo Nga có thể hoãn hòa đàm với Ukraine. Ông Trump muốn có thỏa thuận chấm dứt xung đột Nga-Ukraine trước ngày 8 tháng 8. Ông Trump ra tối hậu thư, Tổng thống Putin đáp trả lạnh lùng, báo hiệu cuộc chiến kéo dài. Lý do ông Trump, ông Medvedev đấu khẩu trên mạng xã hội. 3 hệ quả khi Ukraine để mất pháo đài Chernivtsi vào tay Nga. Nga biến Pokrovsk thành lỗ đen cắt đứt động mạch hậu cần. Nga sử dụng mũi tên lửa thần, một tiếp 3M trên chiến trường Ukraine. Mỹ đẩy mạnh phát triển hạm đội không người lái. Mỹ bất ngờ gia hạn thuế với Trung Quốc, nước cờ ẩn liên quan tối hậu thư với Nga. Campuchia sẽ đề cử ông Trump cho giải Nobel Hòa bình. Lý do thúc đẩy Anh, Pháp công nhận nhà nước Palestine. Vừa rồi là những điểm tin chính sẽ có trong chương trình, sau đây là nội dung chi tiết. Ông Putin cảnh báo Nga có thể hoãn hòa đàm với Ukraine. Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định nước này vẫn tìm kiếm một giải pháp hòa bình cho cuộc xung đột với Ukraine, nhưng sẵn sàng hoãn đàm phán nếu đó là một lựa chọn của Kiev. Theo đài RT, Tổng thống Vladimir Putin ngày 1 tháng 8 tuyên bố các điều kiện để đạt thỏa thuận hòa bình của Nga vẫn không thay đổi kể từ năm 2014 và Moscow sẵn sàng hoãn đàm phán nếu Ukraine tiếp tục kéo dài thời gian. Nếu giới lãnh đạo Ukraine cho rằng họ cần phải trì hoãn thời gian đàm phán, thì chúng tôi sẵn sàng chờ đợi. Tất nhiên là chúng ta phải hướng tới hòa bình, nhưng mà việc trao đổi tù binh và hồi hương thi thể binh sĩ cũng là những dấu hiệu tích cực. Ông Putin trả lời khi được hỏi về tiến trình thương lượng trực tiếp tại Thổ Nhĩ Kỳ. Lãnh đạo Điện Kremlin cũng nhắc lại các mục tiêu của Nga trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine, vốn được công bố vào tháng 6 năm 2024. Loại bỏ tận gốc nguyên nhân của cuộc khủng hoảng vẫn là điều kiện tiên quyết để đạt được hòa bình, ông Putin nói. Cùng ngày, Tổng thống Putin đã thông báo về việc một lô tên lửa siêu vượt âm Oresnik mới đã được chuyển tới các lực lượng Nga. Ông Putin cũng khẳng định quân đội Nga đang được tiến triển đáng ghi nhận trên mọi mặt trận, bao gồm cả khu vực biên giới cũng như các vùng Donetsk, Lugansk, Zaporozhye và Kherson. Giới chức Nga từ lâu cáo buộc cuộc xung đột tại Ukraine là một cuộc chiến ủy nhiệm do Mỹ và phương Tây khởi xướng. Moscow nhấn mạnh các cuộc giao tranh sẽ chấm dứt nếu Kiev chấp nhận vị thế trung lập và hủy bỏ các chính sách bị phân biệt đối xử với cộng đồng người gốc Nga. Cho đến nay, chính phủ Ukraine vẫn bác bỏ các điều kiện này. Ông Trump muốn có thỏa thuận chấm dứt xung đột Nga-Ukraine trước ngày 8 tháng 8. Phía Mỹ thông báo tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc rằng Tổng thống Donald Trump muốn có một thỏa thuận nhằm chấm dứt cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine trước ngày 8 tháng 8. Phát biểu tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ngày 31 tháng 7, quyền đại diện Mỹ tại Liên Hợp Quốc John Kelly cho biết cả Nga và Ukraine phải đàm phán về một thỏa thuận ngừng bắn hòa bình và lâu dài. Theo ông John Kelly, bây giờ là thời điểm để hai bên đạt được một thỏa thuận và Tổng thống Donald Trump muốn có thỏa thuận này trước ngày 8 tháng 8. Ông John Kelly cũng cho biết thêm Mỹ sẵn sàng thực hiện các biện pháp bổ sung để đảm bảo hòa bình. Tổng thống Donald Trump hôm thứ Ba vừa qua tuyên bố Mỹ sẽ bắt đầu áp thuế và các biện pháp khác đối với Nga trong vòng 10 ngày nếu nước này không có chuyển biến trong nỗ lực chấm dứt xung đột với Ukraine. Nga và Ukraine trong năm nay đã tiến hành 3 vòng đàm phán ở thành phố Istanbul của Thổ Nhĩ Kỳ, qua đó thực hiện việc trao đổi tù binh và thi thể binh sĩ không qua khỏi. Tuy nhiên, cả hai bên chưa đạt được bất cứ đột phá nào nhằm hướng tới chấm dứt xung đột, vốn đã bước sang năm thứ tư. Phó đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc Dmitry Polyansky cho biết Nga dự định tiếp tục các cuộc đàm phán ở Istanbul. Tuy nhiên, đại diện của Nga cũng chỉ trích phương Tây tiếp tục lên án và gây sức ép với Nga. Trong khi đó, đại sứ Ukraine tại Liên Hợp Quốc Kristina Harovitsin nhấn mạnh rằng Ukraine tìm kiếm hòa bình toàn diện, công bằng và lâu dài trên cơ sở các nguyên tắc của Hiến chương Liên Hợp Quốc. Đại diện Ukraine cũng kêu gọi một thỏa thuận ngừng bắn toàn diện ngay lập tức và vô điều kiện và coi đó là bước đầu tiên nhằm chấm dứt cuộc xung đột với Nga. Ông Trump ra tối hậu thư, Tổng thống Putin đáp trả lạnh lùng, báo hiệu cuộc chiến kéo dài. Kính thưa quý vị, tại các khu vực thuộc hai tỉnh Kherson và Zaporozhye hiện đang do Nga kiểm soát, cư dân địa phương đã bắt đầu thành lập các nhóm dân sự để phản đối hoạt động của các trung tâm tuyển quân Ukraine. Thông tin này được một nguồn tin trong lực lượng an ninh tiết lộ với hãng thông tấn TASS. Nguồn tin cho biết người dân ở hai khu vực này đã tự nguyện tụ tập thành các nhóm nhỏ nhằm cản trở lực lượng tuyển quân địa phương. Đã xuất hiện nhiều trường hợp nhân viên phụ trách đăng ký nhập ngũ không thể thực hiện lệnh động viên do vấp phải sự phản kháng từ người dân. Đáng chú ý là trong thời gian gần đây, các trung tâm tuyển quân phải giảm đáng kể hoạt động kiểm tra và cưỡng chế nghĩa vụ quân sự. Nguyên nhân chủ yếu được cho là vì các văn phòng tuyển quân thường xuyên trở thành mục tiêu của các cuộc tấn công bằng tên lửa. Trước đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã ký ban hành luật cho phép công dân Ukraine phục vụ trong quân đội theo hợp đồng cho đến 60 tuổi. Dự luật này được sự ủng hộ của 306 nghị sĩ trong Quốc hội Ukraine. Bên cạnh đó, ông Vladimir Rogov, Chủ tịch Ủy ban Phòng thủ Cộng đồng thuộc chính quyền thân Nga tại Zaporozhye, cảnh báo rằng các trung tâm tuyển quân của Ukraine có thể tiến hành bắt giữ công dân ngay trên đường phố để đưa họ ra chiến trường.
Về phía Nga, chính quyền Moscow tuyên bố sẽ không từ bỏ mục tiêu kiểm soát hoàn toàn hai tỉnh Kherson và Zaporizhia. Nếu sự bất mãn với chính quyền Kiev tiếp tục gia tăng, người dân tại đây hoàn toàn có thể ngả về phía Nga, ủng hộ việc giải phóng các phần lãnh thổ còn lại. Điều này, theo các chuyên gia, thậm chí có thể được hợp thức hóa thông qua trưng cầu dân Ý trong trường hợp đàm phán về lãnh thổ diễn ra. Trong khi đó, Ukraine vẫn đang hứng chịu các đợt tấn công dồn dập từ phía Nga. Một cuộc khủng hoảng niềm tin đang âm thầm lan rộng trong lòng đất nước, nhắm trực tiếp vào Tổng thống Volodymyr Zelensky. Một báo cáo mới công bố đã khiến cho giới quan sát quốc tế không khỏi lo ngại, số lượng binh sĩ Ukraine đào ngũ đã vượt quá tổng quân số hiện tại của quân đội Anh, Pháp và Đức cộng lại. Giữa bối cảnh quân đội kiệt sức vì giao tranh kéo dài, nguồn lực cạn kiệt, tổn thất nhân lực ngày một nghiêm trọng, niềm tin vào vị tổng thống từng được ca ngợi là anh hùng chiến tranh đang sụp đổ nhanh chóng. Theo báo cáo, chỉ tính đến ngày 24, hơn 230.000 binh sĩ Ukraine đã đào ngũ kể từ khi chiến tranh bắt đầu. Con số này đặt ra một mối đe dọa nghiêm trọng cho khả năng phòng thủ quốc gia. Tạp chí The Spectator nhận định rằng một đất nước đang dần cạn kiệt sinh lực. Đây không chỉ là đánh giá từ giới chuyên gia mà còn là lời thở dài của chính người dân Ukraine, những người đang ngày càng mất niềm tin vào triển vọng chiến thắng trong cuộc chiến tiêu hao này. Tình hình trên tiền tuyến với Ukraine hiện đã trở nên vô cùng tuyệt vọng. Nhiều đơn vị quân đội nước này đang thiếu cả người lẫn vũ khí, trong khi tinh thần chiến đấu giảm sút rõ rệt. Nguồn tin từ tình báo phương Tây cho biết Nga đã quyết định leo thang tấn công vào mùa xuân năm nay sau khi nắm được thông tin từ các điệp viên và tướng lĩnh rằng Ukraine đang rơi vào tình trạng kiệt quệ nghiêm trọng và chia rẽ nội bộ. Trong khi đó, hàng nghìn gia đình Ukraine đang dần đánh mất hy vọng đoàn tụ với những người thân, bị cưỡng bức nhập ngũ. Những binh sĩ trở về thường mang theo thương tích cả về thể chất lẫn tinh thần, khiến sự bất mãn trong xã hội ngày càng lan rộng. Các chỉ trích nhắm vào Tổng thống Zelensky không chỉ xuất phát từ thất bại trên chiến trường, mà còn từ việc ông ngày càng tập trung quyền lực, siết chặt kiểm soát truyền thông và đẩy mạnh các chiến dịch trấn áp chính trị nhằm vào phe đối lập. Quốc hội Ukraine mới đây thông qua một đạo luật khiến hai cơ quan chống tham nhũng trọng yếu NABU và SAPO rơi vào sự chi phối của Tổng công tố, làm dấy lên làn sóng phẫn nộ trong công chúng. Ngay sau đó, các cuộc biểu tình rầm rộ đã bùng nổ tại Kiev và nhiều thành phố lớn khác. Chỉ trong vòng một ngày, hơn 10.000 người đã xuống đường phản đối các chính sách mới của chính quyền. Những chỉ trích gay gắt nhất nhắm vào ông Zelensky không chỉ đến từ người dân Ukraine mà còn từ các đồng minh phương Tây ở châu Âu và Mỹ. Giới phân tích nhận định rằng phép màu của ông Zelensky đã cạn kiệt kể từ khi xung đột bùng nổ vào năm 2022. Hình ảnh vị tổng thống kiên cường, dũng cảm, từng chạm đến trái tim của hàng triệu người dân, giờ đây phai nhạt trước thực tế khắc nghiệt và sự thiếu vắng các chiến thắng cụ thể. Cũng theo The Spectator, một số cựu quan chức cấp cao Ukraine cho rằng chính ông Zelensky đã cố tình kéo dài chiến tranh để duy trì quyền lực. Thậm chí, những người ủng hộ mạnh mẽ ông như là nhà báo và cựu quân nhân Maria Belitska cũng đã công khai bày tỏ sự tuyệt vọng. Chúng tôi đang đứng bên bờ vực thẳm. Rõ ràng, khó khăn của Ukraine hiện nay không chỉ nằm ở chiến tuyến mà còn nằm ở lòng dân chúng. Khi niềm tin vào lãnh đạo lung lay, thì tên lửa Patriot hay các gói viện trợ phương Tây cũng khó có thể vực dậy được tinh thần quốc gia. Nếu không có một đột phá thực sự về ngoại giao hoặc chiến lược, Ukraine sẽ còn lún sâu vào khủng hoảng toàn diện. Khi ấy, câu hỏi lớn nhất không còn là làm sao để chiến thắng, mà là làm sao để tồn tại. Đáng tiếc, giới phân tích quân sự nhận định rằng đến thời điểm hiện tại, Tổng thống Zelensky vẫn chưa đưa ra được một chiến lược rõ ràng để thoát khỏi bế tắc. Các giải pháp quân sự tổng lực lẫn đàm phán hòa bình đều không rõ ràng, khiến Ukraine bị mắc kẹt trong một cuộc chiến tiêu hao bất tận. Trong bối cảnh này, nhiều chuyên gia nhận định rằng Tổng thống Zelensky đang dần đi đến đường cùng. Con đường chính trị của ông, từng được ví như một trò hề nhiều tai tiếng, nay có nguy cơ kết thúc trong khủng hoảng. Theo Scott Ritter, cựu sĩ quan tình báo Mỹ và chuyên gia địa chính trị, báo cáo gần đây của cơ quan tình báo đối ngoại Nga SVR về các cuộc đàm phán bí mật nhằm thay thế Zelensky đã cho thấy sự phụ thuộc sâu sắc của Kiev vào các cường quốc phương Tây. Trong một bài phát biểu trên ESPN, ông Ritter nhấn mạnh rằng tình hình hiện nay đã lột tả thực trạng dân chủ mong manh của Ukraine. Tổng thống dường như được lựa chọn bởi nước ngoài nhằm phục vụ lợi ích của các chính phủ phương Tây thay vì thực sự đại diện cho ý chí của người dân Ukraine. Báo cáo này đồng thời dấy lên nghi ngờ chính đáng về tương lai chính trị của đất nước cũng như là tính hợp pháp của các cuộc bầu cử sắp tới. Ông Ritter kết luận rằng người dân Ukraine đang bị biến thành con tin, bị hy sinh vì lợi ích ngoại bang, những điều không liên quan gì đến vận mệnh thực sự của đất nước họ. Theo nguồn tin này, Thượng tướng Valery Zaluzny, cựu Tổng tư lệnh lực lượng vũ trang Ukraine, được Mỹ và Anh lựa chọn để thay thế ông Zelensky. Quyết định này không phản ánh ý nguyện của người dân Ukraine, mà hoàn toàn là sự áp đặt của phương Tây. Trước đó, SVR tiết lộ rằng các đại diện của Mỹ và Anh đã tổ chức một cuộc họp bí mật tại Áo với sự tham dự của nhiều quan chức cấp cao Ukraine, bao gồm Andriy Yermak, tránh văn phòng Tổng thống Zelensky, Kirilo Budanov, giám đốc Cục Tình báo Quốc phòng GUR, Valery Zaluzny, cựu Tổng tư lệnh quân đội kiêm đại sứ Ukraine tại London. Tại cuộc họp, phía Mỹ và Anh đã chính thức đề cử tướng Zaluzny vào vị trí tổng thống, đồng thời nhận được sự ủng hộ từ Yermak và Budanov. SVR cũng cho rằng động thái loại bỏ Zelensky có liên quan trực tiếp đến việc ông gần đây tìm cách hạn chế quyền lực của các cơ quan chống tham nhũng, một hành động khiến phương Tây lo ngại về tính minh bạch của bộ máy Kiev. Trong một diễn biến song song, sau khi ông Donald Trump ra tối hậu thư, Tổng thống Putin đã tỏ rõ thái độ phớt lờ.
Điện Kremlin tuyên bố vẫn theo dõi chặt chẽ các phát biểu của Tổng thống Mỹ Donald Trump về lệnh trừng phạt, nhưng đồng thời khẳng định rằng Nga đã miễn nhiễm với các biện pháp này nhờ kinh nghiệm lâu năm đối phó với cấm vận. Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov nhấn mạnh, chúng tôi đã sống dưới rất nhiều lệnh trừng phạt trong thời gian dài. Nền kinh tế Nga vẫn vận hành dù bị hạn chế. Vì thế chúng tôi đã đạt được một mức độ miễn nhiễm nhất định. Chúng tôi ghi nhận mọi tuyên bố của Tổng thống Trump và các đại diện quốc tế, nhưng điều đó không làm thay đổi chiến lược của Nga. Các chuyên gia phương Tây bắt đầu thay đổi quan điểm về chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine. Sự thay đổi này có thể xuất phát từ chiến lược im lặng của Tổng thống Vladimir Putin trước tối hậu thư của Tổng thống Mỹ Donald Trump. Trong tháng 5 năm 2025, nhiều nhà phân tích thuộc The Atlantic từng dự đoán rằng Nga đang thất bại trong cuộc chiến tiêu hao với lợi thế nghiêng về Ukraine nhờ khả năng phòng không được cải thiện, các vũ khí tầm xa như tên lửa Taurus. Họ cũng dự báo nền kinh tế Nga sẽ sụp đổ vì gánh nặng chi tiêu quân sự, lạm phát và thiếu hụt lao động. Tuy nhiên, chỉ 4 tháng sau, Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế CSIS công bố một bản đánh giá chiến lược. Bài viết mang tựa đề "Con đường đến Kiev không nên đi qua Washington" khẳng định chiến lược của Moscow hiệu quả, không dựa trên các đòn tấn công chớp nhoáng, tập trung vào tiêu hao kéo dài. Mục tiêu chính là ý chí chính trị của Washington chứ không phải là Kiev. Bài báo nhấn mạnh rằng ông Putin đang chạy đua với thời gian, không phải với số lượng, và Nga đã hành động với sự rõ ràng về chiến lược. Theo CSIS, sự im lặng của ông Putin trước cảnh báo của ông Trump không phải là sự thụ động mà là một tín hiệu chiến lược. Điện Kremlin khẳng định rằng các mục tiêu ban đầu của chiến dịch quân sự vẫn không thay đổi. Trong khi đó, những dự đoán của các lãnh đạo phương Tây, bao gồm David Cameron, đều không trở thành hiện thực. Điều này không xuất phát từ sự kiêu ngạo mà là từ niềm tin chiến lược của ông Putin, dựa trên nhiều năm chuẩn bị và tính toán cẩn trọng. Trong khi các nhà quan sát phương Tây hoài nghi, các phân tích thực tế cho thấy Nga không những chưa suy yếu mà còn thích nghi nhanh chóng, gia tăng năng lực cả về quân sự lẫn kinh tế, chiến tranh. Nhà kinh tế học Pisak, giáo sư Đại học Columbia của Mỹ mới đây đã đưa ra phân tích sắc bén về sự thất bại trong đường lối ngoại giao của Washington khi bình luận trên kênh YouTube cá nhân. Giáo sư Pisak nhấn mạnh rằng cách tiếp cận bằng các tối hậu thư tương tự những gì Tổng thống Donald Trump áp dụng với Nga hoàn toàn vô hiệu. Ông gọi đây là một chính sách thất bại vì những biện pháp kiểu này chưa bao giờ mang lại kết quả tích cực. Giáo sư Pisak nhận định, chính sách đối ngoại hiện nay của Mỹ có thể mô tả gọn bằng một từ: thiếu sót. Dù là thời Trump, Joe Biden hay bất kỳ tổng thống nào, Mỹ vẫn dựa trên tư duy kiêu ngạo quân sự, luôn muốn áp đặt giải pháp của mình lên mọi xung đột từ Nga, Iran đến Trung Quốc. Phân tích của ông phản ánh một thực tế không thể phủ nhận, thế giới đa cực hiện nay không còn chấp nhận kiểu ngoại giao áp đặt thời chiến tranh lạnh. Các cường quốc mới nổi và nhiều quốc gia đang phát triển đã đủ sức mạnh và vị thế để từ chối các yêu sách đơn phương từ Washington. Ông nhấn mạnh rằng nếu Mỹ muốn giữ vị thế dẫn đầu toàn cầu thì cần học cách lắng nghe, đối thoại và tôn trọng luật pháp quốc tế thay vì tiếp tục chính sách cây gậy lớn. Giáo sư kết luận, thời đại của những tối hậu thư đã kết thúc, nước Mỹ cần thay đổi, nếu không sẽ bị bỏ lại phía sau. Trong khi đó, Nga tỏ ra tự tin có thể kéo dài cuộc chiến. Sự tự tin của Tổng thống Putin không phải là lời nói phô trương mà phản ánh một thực tế chiến lược và năng lực công nghiệp quân sự của Nga. Bối cảnh xung đột tại Ukraine đã bước sang năm thứ 3. Các báo cáo gần đây từ nhiều viện nghiên cứu phương Tây vốn từng khẳng định Nga sắp kiệt sức, nay lại cho thấy một bức tranh hoàn toàn trái ngược. Nga không suy yếu, Nga đang thích nghi nhanh chóng và tăng tốc đáng kể trên cả mặt trận quân sự lẫn kinh tế chiến tranh. Theo báo cáo công bố vào tháng 6 năm 2025 của Royal United Service Institute Russia, một viện nghiên cứu quân sự uy tín tại Anh, công suất sản xuất đạn pháo của Nga đã vượt 4 triệu quả một năm, gấp hơn 3 lần tổng năng lực các nước NATO cộng lại, ước tính 1,2 triệu quả mỗi năm. Báo cáo cũng nhấn mạnh rằng Nga đang chuyển hóa toàn bộ nền kinh tế sang chế độ chiến tranh với hơn 30% ngân sách quốc gia năm 2025 dành cho quốc phòng và an ninh nội địa. Điều này khiến phương Tây buộc phải thừa nhận Nga đã chuẩn bị tốt hơn hầu hết các quốc gia châu Âu cho một cuộc chiến lâu dài và khả năng chịu đựng của Moscow vượt xa mọi dự đoán ban đầu. Nếu như trước đây, phương Tây từng tin rằng Nga sẽ không thể chịu đựng được một cuộc chiến tiêu hao kéo dài, thì nay chính các chuyên gia của họ buộc phải công nhận Moscow đã chuẩn bị tốt hơn hầu hết các quốc gia NATO trong một cuộc chiến lâu dài. Khả năng huy động nguồn lực và chịu đựng chiến tranh của Nga vượt xa dự đoán ban đầu. Một minh chứng tiêu biểu cho sự chuẩn bị này là nhà máy Uran-Varonzavod ở Nizhny Tagil, được coi là cơ sở sản xuất xe tăng lớn nhất thế giới. Đến giữa năm 2025, nhà máy đã khôi phục dây chuyền sản xuất xe tăng T-80, hiện đại hóa các dòng T-72B3, đẩy mạnh nghiên cứu và chế tạo phiên bản T-90M Prori. Theo Fox-Fraser, chỉ riêng quý 1 năm 2025, Nga đã bàn giao hơn 400 xe tăng mới và hiện đại hóa, một con số vượt xa tốc độ bổ sung của quân đội Ukraine, vốn phụ thuộc gần như hoàn toàn vào viện trợ từ phương Tây. Trong khi nguồn lực này thì ngày càng cạn kiệt. Không thể bỏ qua yếu tố địa chính trị, Mỹ và châu Âu đang dần mỏi mệt và chia rẽ nội bộ vì lạm phát, chu kỳ bầu cử và chỉ tiêu quốc phòng tăng cao. Ngược lại, Nga nhận được sự ủng hộ ngày càng công khai từ Trung Quốc, Iran và Bắc Triều Tiên. Theo Wall Street Journal, số ra tháng 7 năm 2025, Bắc Kinh đã cung cấp cho Moscow lượng lớn máy công cụ chính xác, vật liệu lưỡng dụng, giúp Nga vượt qua rào cản trừng phạt và khôi phục chuỗi cung ứng quốc phòng.
Iran đã chuyển giao hàng nghìn UAV Shahed, cho phép Nga duy trì áp lực tấn công vào hạ tầng hậu cần và năng lượng của Ukraine, khiến Kiev tiêu tốn hàng tỷ đô la Mỹ để duy trì hệ thống phòng không trong suốt mùa đông 2024-2025. Trong khi truyền thông phương Tây ra sức tô vẽ hình ảnh Nga sắp kiệt sức, thì thực tế chiến trường lại cho thấy Ukraine mới là bên ở thế phòng thủ bị động và kiệt quệ. Theo New York Times, số ra ngày 15 tháng 5 năm 2025, quân đội Ukraine đang thiếu binh lực trầm trọng. Nhiều đơn vị buộc phải triển khai tân binh chỉ sau 2 đến 3 tuần huấn luyện cơ bản. Từ tháng 4 năm 2025, Quốc hội Ukraine đã phải thông qua luật cho phép huy động nam giới trên 60 tuổi, bắt đầu xem xét nghĩa vụ quân sự bắt buộc đối với phụ nữ. Đây là dấu hiệu rõ ràng cho thấy nguồn lực quân sự của Ukraine đang cạn kiệt dần, một yếu tố mà Nga hoàn toàn nắm bắt và khai thác triệt để bằng chiến lược kéo dài xung đột nhằm bào mòn ý chí chiến đấu thay vì tìm kiếm chiến thắng chớp nhoáng. Thêm vào đó, Mỹ liên tục cắt giảm viện trợ quân sự cho Ukraine là một chỉ dấu quan trọng cho thấy phương Tây không còn coi đây là một cuộc chiến cần thắng bằng mọi giá. Theo Bộ Ngoại giao Mỹ, tổng giá trị viện trợ vũ khí cho Ukraine trong nửa đầu năm 2025 đã giảm 47% so với cùng kỳ năm 2024. Các gói hỗ trợ tài chính từ EU cũng bị đình trệ do mâu thuẫn nội bộ về ngân sách quốc phòng chung. Trong bối cảnh ấy, ông Putin hoàn toàn có lý do khi tin rằng chỉ cần kiên nhẫn cầm cự, duy trì áp lực và chờ đợi sự rạn nứt trong Liên minh phương Tây, Nga sẽ đạt được mục tiêu chính trị mà không cần đánh chiếm Kiev. Trong bối cảnh ấy, Tổng thống Putin hiểu rõ rằng sự rạn nứt trong Liên minh phương Tây chính là đòn bẩy để Nga đạt mục tiêu chính trị mà không cần phải đánh chiếm Kiev bằng sức mạnh quân sự trực tiếp. Trái với nhận định ban đầu của nhà phân tích phương Tây rằng Nga chỉ có thể đánh nhanh thắng nhanh, thực tế chiến lược của ông Putin lại là chiến tranh tiêu hao, giống như nghìn nhát cắt rào thịt thay vì một cú đánh chí mạng. Trong bài phát biểu vào tháng 5 năm 2024, Putin từng nhấn mạnh, "Chúng tôi không vội, thời gian đứng về phía chúng tôi." Đến nay, chiến lược ấy đang dần phát huy hiệu quả. Một yếu tố quan trọng khác củng cố sự tự tin của Moscow là sự chuyển biến trong dư luận quốc tế, đặc biệt là tại các nước đang phát triển. Theo khảo sát của Gov phối hợp với Đại học Cambridge, tháng 6 năm 2025, hơn 62% người dân ở các nước BRICS tin rằng phương Tây là bên đã kích động xung đột Ukraine. Nga được nhìn nhận như là bên phản ứng, không phải là kẻ xâm lược. Các quốc gia ở châu Phi, Nam Mỹ và Đông Nam Á ngày càng coi Nga là đối trọng hữu ích đối với trật tự quốc tế do Mỹ dẫn dắt. Điều này tạo ra một hậu phương chính trị toàn cầu giúp Nga duy trì vị thế quốc tế, bất chấp lệnh trừng phạt và cô lập ngoại giao từ phương Tây. Cần nhìn vào thị trường năng lượng đã thấy, dù phương Tây cấm vận dầu khí của Nga, doanh thu năng lượng của Moscow không suy giảm nghiêm trọng. Theo Bloomberg, trong quý 1 năm 2025, Nga xuất khẩu hơn 1,8 triệu thùng dầu mỗi ngày sang Ấn Độ, hơn 1,1 triệu thùng mỗi ngày sang Trung Quốc. Những con số này đã cho thấy rằng Nga đã tái cấu trúc hoàn toàn thị trường xuất khẩu năng lượng, ngân sách quốc gia vẫn ổn định và thậm chí là tăng trưởng, một kỳ tích hiếm có trong điều kiện chiến tranh kéo dài. Tất cả những yếu tố trên đã dẫn đến một kết luận logic. Putin không chỉ có khả năng đánh lâu dài mà còn chủ động biến cuộc chiến kéo dài thành thế trận có lợi cho Nga. Trong khi phương Tây đang mệt mỏi vì bầu cử, khủng hoảng tài chính và chia rẽ nội bộ, thì Điện Kremlin vẫn đang duy trì được sự ổn định chính trị, kiểm soát truyền thông và huy động toàn bộ xã hội cho chiến lược quốc gia. Sự tự tin của ông Putin không chỉ là lời lẽ chính trị mà là kết quả đã được đo lường bằng số liệu, vũ khí, xương máu và thời gian. Nếu phương Tây không thay đổi cách tiếp cận, họ sẽ phải đối mặt với một kịch bản chưa từng chuẩn bị. Một nước Nga không chỉ không thua mà còn bền bỉ hơn mọi dự đoán. Còn quý vị nghĩ sao về vấn đề này? Xin hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận và đừng quên đăng ký kênh để theo dõi những phân tích mới nhất mỗi ngày. Lý do ông Trump, ông Medvedev đấu khẩu trên mạng xã hội. Công khai đấu khẩu trên mạng xã hội, cả ông Trump và ông Medvedev dường như muốn thể hiện hình ảnh cứng rắn nhằm tăng áp lực lên đối phương về chiến sự Ukraine. Trong một bài đăng trên mạng xã hội Truth Social, ngày 31 tháng 7, Tổng thống Donald Trump gọi Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev là cựu Tổng thống thất bại và mô tả Ấn Độ, Nga là những nền kinh tế đang sụp đổ. Nhắn với ông Medvedev rằng hãy cẩn thận ngôn từ, ông ấy đang tiến vào vùng cực kỳ nguy hiểm, ông Trump kết thúc bài viết. Cảnh báo được đưa ra nhằm đáp lại việc ông Medvedev bác bỏ tối hậu thư mới nhất mà Tổng thống Trump đưa ra hôm 29 tháng 7 cho Nga 10 ngày để giải quyết xung đột với Ukraine, nếu không sẽ đối mặt với các biện pháp trừng phạt và thuế quan. Chưa đầy 3 giờ sau, ông Medvedev, người từng giữ chức Tổng thống Nga từ năm 2008 đến năm 2012, đáp trả bằng bài đăng trên Telegram. Ông nói rằng Tổng thống Trump nên mường tượng về loạt phim truyền hình hậu tận thế The Walking Dead, xác sống, đồng thời đề cập tới hệ thống tự động tấn công hạt nhân. Bàn tay tử thần có từ thời Liên Xô. Bàn tay tử thần là cách phương Tây gọi hệ thống răn đe hạt nhân Perimeter của Liên Xô thời chiến tranh lạnh. Đây là hệ thống chỉ huy bán tự động được thiết kế để đảm bảo vũ khí hạt nhân của Liên Xô có khả năng tự động khai hỏa, đáp trả trong trường hợp toàn bộ ban lãnh đạo không qua khỏi trong đòn tập kích phủ đầu của đối phương. Nếu chỉ vài lời của một cựu Tổng thống Nga có thể khiến Tổng thống Mỹ phản ứng căng thẳng như vậy, thì nghĩa là Moscow đang đi đúng hướng và sẽ tiếp tục con đường này, ông Medvedev nhấn mạnh.
Đây là lần thứ hai trong mùa hè này, ông Trump và ông Medvedev công kích nhau trên mạng xã hội. Các cuộc khẩu chiến gây chú ý bởi tính chất căng thẳng, gay gắt trong lời nói giữa đại diện của hai cường quốc hạt nhân hàng đầu thế giới. Theo giới quan sát, màn đấu khẩu ăn miếng trả miếng mới nhất cho thấy tính chất khó lường trong mối quan hệ địa chính trị Nga-Mỹ liên quan đến cuộc chiến ở Ukraine. Trong các cuộc tranh cãi công khai đó, ông Medvedev thường xuyên đề cập đến mối đe dọa hạt nhân, còn Tổng thống Trump thì không ngừng công kích cá nhân đối thủ. Michael Kimmett, giáo sư tại Đại học Công giáo ở Washington, chuyên gia về quan hệ Nga-Mỹ cho rằng điều này hoàn toàn trái ngược với con đường ngoại giao truyền thống, nơi các thông điệp thường được gửi đi một cách cẩn trọng, kỹ lưỡng, bởi bất cứ sai lầm nào cũng có thể để lại hậu quả rất lớn. Ngay từ khi chiến sự Ukraine nổ ra, ông Medvedev đã thường xuyên đề cập đến các cảnh báo hạt nhân. Ông từng cảnh báo Nga có thể buộc phải dùng vũ khí hạt nhân ở Ukraine, thậm chí đe dọa NATO rằng thất bại của một cường quốc hạt nhân trong chiến tranh thông thường có thể dẫn đến chiến tranh nguyên tử. Tổng thống Nga Vladimir Putin thời kỳ này cũng một số lần nhắc đến vũ khí hạt nhân khi Điện Kremlin tìm cách ngăn chính quyền Joe Biden hỗ trợ Kiev. Nhưng khi Tổng thống Trump lên nắm quyền và tỏ ra ngày càng thất vọng vì Nga không chịu nhượng bộ về vấn đề Ukraine, cách phản ứng của ông Putin đã thay đổi. Tổng thống Putin gần đây đã không đề cập tới những tối hậu thư từ ông Trump và người phát ngôn Điện Kremlin, chỉ nói ngắn gọn rằng họ đang theo dõi tình hình. Trong khi đó, ông Medvedev lại thể hiện lập trường cứng rắn và nhất quán hơn. Mỗi tối hậu thư mới là một mối đe dọa và một bước tiến tới xung đột, ông Medvedev đăng trên X hồi đầu tuần, sau khi ông Trump cảnh báo có thể áp đặt các biện pháp trừng phạt mới với Nga. Nhắc lại chiến dịch tranh cử tổng thống tại Mỹ hồi năm ngoái, trong đó ông Trump chỉ trích Tổng thống Biden vì mạo hiểm gây ra Thế chiến 3 khi hỗ trợ Ukraine. Ông Medvedev cảnh báo chính quyền Mỹ đừng nên đi vào vết xe đổ. Giới chuyên gia nhận định việc ông Medvedev đề cập tới chính quyền Biden trong lời cảnh báo dường như là một ván cược của Điện Kremlin. Họ có lẽ tin rằng những người ủng hộ Tổng thống Trump sẽ vì thế mà gây áp lực, buộc ông xuống thang căng thẳng với Nga. Grigory Golosov, giáo sư khoa học chính trị tại Đại học châu Âu ở Saint Petersburg, Nga, cho rằng dù có vẻ gay gắt, cuộc khẩu chiến trên mạng xã hội giữa ông Trump và ông Medvedev đều mang lại lợi ích chính trị nhất định cho hai bên. Ông Medvedev là người hoạt động rất tích cực trên mạng xã hội, điều hiếm gặp ở hầu hết các quan chức cấp cao của Nga. Ông lập tài khoản Twitter, này là mạng xã hội X, từ năm 2010 trong chuyến thăm thung lũng Silicon. Sau khi Nga phát động chiến dịch ở Ukraine năm 2022, ông Medvedev trở thành gương mặt đại diện cho sự cứng rắn của Nga với những phát biểu thẳng thừng, trực diện hơn cả Tổng thống Putin hay là phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov. Các nhà phân tích chính trị Nga cho rằng thái độ đối địch trên mạng xã hội của ông Medvedev gần đây chắc chắn được Điện Kremlin bật đèn xanh vì nó khuếch đại mối đe dọa từ kho vũ khí hạt nhân Nga, đồng thời giúp định hình Tổng thống Putin là một lãnh đạo ôn hòa hơn. Trong khi đó, việc công kích ông Medvedev cũng có thể hữu ích cho Tổng thống Trump, giúp ông thể hiện lập trường cứng rắn trước Nga mà không cần đối đầu trực tiếp với Tổng thống Putin, theo Golosov. Tổng thống Trump có thể tận dụng việc ông Medvedev thường xuyên đề cập đến vấn đề hạt nhân để truyền đi thông điệp rằng ông không dung thứ cho những lời lẽ khiêu khích từ Nga, đặc biệt là các mối đe dọa liên quan đến vũ khí nguyên tử. Mặt khác, theo giới phân tích, việc Tổng thống Trump đối đầu công khai với một quan chức cấp cao Nga cũng được xem là cách để ông củng cố hình ảnh lãnh đạo mạnh mẽ, không khoan nhượng. Điều này có thể giúp ông xoa dịu mối lo ngại của không ít cử tri Mỹ về lập trường thân thiện với Nga trước đây. Tổng thống Trump đã công khai thể hiện nỗi thất vọng và cả giận dữ trước việc người đồng cấp Nga không có dấu hiệu muốn thỏa hiệp về vấn đề Ukraine. Cuộc khẩu chiến với ông Medvedev, đồng minh thân cận với Tổng thống Putin, có thể là cách để ông chủ Nhà Trắng làm rõ hơn lập trường cứng rắn của mình. Qua đó thúc đẩy Điện Kremlin nghiêm túc hơn trong nỗ lực tìm kiếm giải pháp hòa bình cho xung đột. Ông Trump muốn chỉ trích ai đó ở Nga nhưng vẫn hy vọng đạt được thỏa thuận với ông Putin về Ukraine, Golosov nói. Vì thế, ông Medvedev đã trở thành mục tiêu hoàn hảo nhất. 3 hệ quả khi Ukraine để mất pháo đài Chezhovia vào tay Nga. Việc Chezhovia rơi vào tay Nga đang tạo ra chuỗi hệ lụy chính trị, quân sự và tâm lý sâu sắc đối với Ukraine, báo hiệu một giai đoạn khó khăn mới trên mặt trận Donbass. Chezhovia, một cứ điểm quan trọng ở vùng Donetsk, đã không còn nằm trong tay lực lượng Ukraine. Sự kiện này không chỉ mang ý nghĩa chiến thuật mà còn làm rung chuyển niềm tin của người dân Ukraine và các đồng minh phương Tây và khả năng cầm cự của Kiev. Được ví như pháo đài bất khả xâm phạm sau Bakhmut, Chezhovia từng được Tổng thống Volodymyr Zelensky đánh giá là lá chắn ngăn chặn Nga tiến sâu hơn vào vùng Donbass. Tuy nhiên, thành phố đã không trụ vững. Với địa hình chia cắt bởi một dòng sông và hệ thống phòng thủ được phương Tây đánh giá cao, Chezhovia vẫn không thể chống đỡ trước các đợt tấn công liên tục của Nga. Các chuyên gia cho rằng sự sụp đổ của Chezhovia kéo theo 3 hệ quả trực diện đối với chính quyền Kiev. Thứ nhất, đây là một đòn giáng mạnh về mặt biểu tượng, làm xói mòn uy tín của chính phủ Ukraine trước công chúng và các nhà tài trợ phương Tây. Thứ hai, sự kiện này bộc lộ sự bất lực của chính quyền Zelensky trong việc kiểm soát chiến trường, theo nhận xét của chuyên gia Brad Bonhas, cựu cố vấn Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu OSCE. Thứ ba, nó làm lung lay thế trận quân sự tại miền Đông, buộc Ukraine phải dàn mỏng lực lượng, điều quân từ các vùng khác như là Kherson hay Zaporozhye để cứu nguy. Cựu đại tá Anatoly Mavichuk, người từng tham chiến tại Afghanistan và Syria, nhận định đây là bước ngoặt quan trọng. Theo ông, sau khi củng cố lực lượng tại Chezhovia, Nga có thể mở chiến dịch mới nhằm triệt hạ hoàn toàn nhóm quân chủ lực của Ukraine ở phía nam Donetsk.
Nếu điều này thành công, toàn bộ cục diện cuộc chiến sẽ thay đổi, ông khẳng định. Trong khi đó, ông Bohas nhìn nhận rằng chiến thắng tại Chernozhov mở đường cho Nga tiến vào Kramatorsk, vốn là trung tâm chỉ huy quân sự của Ukraine trong nhiều năm. Nếu Kramatorsk thất thủ, ông tin rằng đó sẽ là đòn tâm lý quyết định khiến cả quân đội Ukraine và phương Tây phải đánh giá lại toàn bộ chiến lược. Ông Bohas nhấn mạnh rằng dù có hay không các vũ khí tiên tiến từ phương Tây, quân đội Nga vẫn không thể bị ngăn chặn nếu tiếp tục duy trì áp lực và khiến cho đối phương không thể tái tổ chức. Ông cũng cho rằng phương Tây đang đứng trước lựa chọn khó, tiếp tục viện trợ vô vọng hay thúc đẩy đàm phán. Nếu thực sự muốn tốt cho Ukraine, họ phải nhượng bộ Nga ngay bây giờ. Ông nhấn mạnh, đồng thời cảnh báo việc phương Tây có thể chỉ coi Ukraine như là công cụ đối đầu Nga. Cũng theo vị này, cuộc chiến tại Ukraine đang làm lộ rõ sự khác biệt giữa tuyên truyền và thực lực. Những kỳ vọng về một chiến thắng dễ dàng hay niềm tin rằng Ukraine đã đủ sức chặn Nga đều đã bị thử thách nghiệt ngã, đặc biệt là sau thất bại của cuộc phản công mùa hè năm 2023. Với đà tiến hiện tại, nhiều nhà quan sát lo ngại các mặt trận tiếp theo ở Konstantinovka và Kramatorsk sẽ khiến cho chính Ukraine cũng phải đối diện với thực tế rằng chiến thắng dường như không còn nằm trong tầm tay. Nga biến Pokrovsk thành lỗ đen cắt đứt động mạch hậu cần. Chiến thuật bao vây, phá hủy công sự trận địa, chặn đứng đường tiếp tế hậu cần của quân đội Nga đã biến cho pháo đài Pokrovsk thành ngõ cụt với lực lượng Ukraine. Khi vùng ngoại vi Pokrovsk biến thành bề mặt mặt trăng, hình ảnh vệ tinh của Maxar của Mỹ chụp vùng ngoại ô phía đông thành phố Pokrovsk ở miền đông Ukraine cho thấy 1.700 hố bom nằm sâu trong lòng đất, giống như những tổ ong dày đặc. Vùng đất chết chóc này được các nhà phân tích phương Tây gọi là bề mặt mặt trăng, khi ghi nhận ít nhất 1.700 quả bom FAB do máy bay Nga thả xuống trong 2 tháng, tương đương với 28 trận động đất lớn mỗi ngày. Giờ đây, các binh sĩ quân đội Ukraine trú ẩn trong thành phố đang phải đối mặt với một mối đe dọa còn tàn khốc hơn cả hỏa lực pháo binh và bom FAB của quân đội Nga. Đó là khi mà các mạch máu hậu cần bị cắt đứt, vũ khí thiếu thốn, nạn đói ập đến. Trong khi cả thế giới đang theo dõi sát sao tối hậu thư ngừng bắn 50 ngày rồi rút xuống còn 10 đến 12 ngày của Tổng thống Mỹ Donald Trump với Nga, thì mặt trận Pokrovsk đang diễn ra một logic chiến tranh thực tế hơn. Đó là vòng vây 3 chiều. Khi mà đàn UAV FPV của Nga biến thành lính bắn tỉa trên không, hạ gục các ổ súng máy của Ukraine với độ chính xác đến từng cm. Đồng thời, những quả bom phá có trọng lượng từ 250 đến 3.000 kg được máy bay Su-34 thả chính xác từ cự ly tới 60 km. Nó có thể san phẳng ngay lập tức một tòa nhà 3 tầng. Còn trên chiến trường điện tử, lực lượng tác chiến điện tử của Nga đang giăng nhiễu dày đặc, chỉ để lại những âm thanh chói tai trên các máy thông tin quân sự của quân đội Ukraine. Sự kết hợp UAV, bom, pháo đã biến những công sự của quân đội Ukraine ở đống đất đá của quá trình khai mỏ cao 40m và 60m tại thị trấn Rodiske thành một cái bẫy chết người. Khi Nga chiếm được khoảng trống giữa bãi thải, chiến trường đã có một bước ngoặt ngoạn mục. Những điểm cao bỗng chốc trở thành một cỗ quan tài thép bị khóa chặt bởi hỏa lực. Những thông tin từ chiến trường Ukraine cho thấy sự tương phản tàn khốc, độ chính xác của UAV Zeren-2 là 97% và hiệu ứng sát thương của cú ra đòn vượt xa một quả bom 250 kg. Dây chuyền sản xuất của Nga đang cho ra lò hàng loạt UAV loại này với tốc độ là 300 chiếc mỗi ngày. Tên lửa phòng không Vác-vai Stinger do phương Tây cung cấp cho Ukraine có giá từ vài chục nghìn đến cả trăm nghìn đô la Mỹ, trong khi UAV Zeren-2 có giá chưa đến 30.000 đô la Mỹ. Cuộc chiến tiêu hao với chi phí đảo ngược này đặt bên phòng thủ vào một bài toán khó. Bắn hạ 99 UAV vẫn là một tổn thất lớn, và để lọt một UAV cũng sẽ là một thảm họa. Chiến lược cắt đứt động mạch hậu cần. Nga triển khai chiến lược cắt đứt động mạch hậu cần với Pokrovsk là một hành động dứt khoát, chứ không phải là việc đưa lực lượng trinh sát và đặc công xâm nhập vào vùng đô thị lõi. Trung tâm vận tải Rodiske ở phía đông bắc thành phố bị ném bom liên tục, biến con đường thành một chuỗi hố bom. Đoạn phim giám sát khu vực nhà kho cho thấy một quả bom phá nặng 1.500 kg đã xuyên thủng trần bê tông, toàn bộ hàng hóa bên trong đã bị chôn vùi trong biển lửa. Cùng với đó, UAV trinh sát Olan-10 giám sát 24/24 giờ và đoàn xe vận tải của Ukraine buộc phải di chuyển trong bóng tối vào ban đêm. Hình ảnh vệ tinh Maxar của Mỹ xác nhận 5 trong số 7 tuyến đường chính dẫn đến thành phố Pokrovsk đang trong tình trạng tê liệt liên tục. Lực lượng vũ khí mà Ukraine dự trữ trong thành phố có thể đủ dùng trong hơn một tháng, nhưng lượng lương thực và thực phẩm tươi sống đã chuyển sang cảnh báo đỏ. Cùng với việc bao vây bóp nghẹt hậu cần, hỏa lực bắn phá cho thấy lực lượng đặc nhiệm xâm nhập vào Pokrovsk. Nga cũng đẩy mạnh chiến tranh tâm lý, mang đến sự bào mòn tinh thần của binh lính Ukraine, gây ra sự hoảng loạn không kém gì vũ khí sinh học hay là hóa học. Những chiếc UAV Nga thả truyền đơn kèm hình ảnh vệ tinh về chiếc xe tải của Ukraine bị phá hủy. Lực lượng tác chiến điện tử của Nga đã thâm nhập vào kênh liên lạc quân sự của Ukraine tại Pokrovsk và thông báo tin thiếu lương thực đã gây ra một chuỗi lo lắng. Video về thương binh nặng tại bệnh viện dã chiến của Ukraine lan truyền trên mạng xã hội, làm nỗi tuyệt vọng lan nhanh hơn cả nỗi sợ về hỏa lực pháo binh Nga.
Khi giới quan sát quốc tế thắc mắc tại sao Nga lại giảm tốc độ bao vây, thì bản đồ chiến trường đã tiết lộ bố cục khéo léo về quy luật không gian, thời gian. Một cuộc chiến tranh tiêu hao, dường như lực lượng Moscow đang cố tình giữ lại tuyến đường sơ tán ở phía bắc thành phố để buộc Ukraine tiếp tục tăng quân vào đây, biến Pokrov thành lỗ đen hút quân. Cùng với đó, Nga sử dụng UAV để ngăn lùng đoàn xe vận tải chiến lược của quân đội Ukraine, phòng thủ trong thành phố bị nhốt trong một cái lồng đói. Quân Nga chỉ cần tiến 200 mét mỗi ngày nhưng đã vắt kiệt nguồn lực của nhóm binh sĩ phòng thủ Ukraine với chi phí thấp nhất. Hậu quả của chiến thuật này nằm ở chỗ, khi Tổng tư lệnh lực lượng vũ trang Ukraine, tướng Alexander Syrskyi báo cáo với lãnh đạo Kiev rằng Ukraine đã đẩy lùi đội trinh sát, đặc nhiệm Nga xâm nhập Pokrov, nhưng thực chất ông đang rơi vào một cái bẫy tiêu hao lớn hơn. Có lẽ, Bộ Tổng tham mưu Nga rõ ràng đã đọc kỹ binh pháp Tôn Tử và vận dụng triết lý chiến tranh lạnh lùng, 10 thì vây, 5 thì đánh đã được tái sinh trong thời đại UAV. Đằng sau quyết định từ bỏ cuộc tấn công trực diện của quân đội Nga và Pokrov là sự tiêu hao kinh tế lạnh lùng. Quân đội Nga phải sử dụng ít nhất 1.700 quả bom với chi phí lên đến nhiều triệu đô la Mỹ, nhưng lại tránh được cảnh chiến đấu đường phố như kiểu Stalingrad. Câu chuyện này thật đáng sợ, đôi khi chiến thắng lớn nhất lại là sự kiên nhẫn, nhấn nút tạm dừng. Trong một báo cáo về công tác đảm bảo hậu cần chiến dịch của quân đội Mỹ gần đây cho biết, chiến dịch bao vây Pokrov của quân đội Nga đã chứng minh rằng chiến tranh bao vây hiện đại không cần phải là hành động đột phá tấn công liên tục, mà chỉ cần cắt đứt hậu cần là đủ. Khi lý thuyết kệ siêu thị được áp dụng vào chiến trường, cơn đói có thể hủy hoại tinh thần hơn cả bom pháo. Có lẽ một ngày nào đó, trong các học viện quân sự trên toàn thế giới, chiến dịch Pokrov sẽ được tóm tắt như thế này. Khi chiến tranh bước vào thời đại tiêu hao chính xác, chiến thắng không còn thuộc về bên tấn công nhiều nhất nữa, mà thuộc về bên tính toán nhiều nhất và chờ đợi lâu nhất. Nga sử dụng mũi tên lửa thần Motiv 3M trên chiến trường Ukraine. Trong bối cảnh xung đột Nga-Ukraine, Moscow đã triển khai nhiều loại vũ khí tiên tiến nhằm giành ưu thế trên chiến trường. Một trong những vũ khí nổi bật là đạn chống tăng tự ngắm Motiv 3M SPBE. Với khả năng tiêu diệt chính xác các mục tiêu bọc thép từ trên cao, Motiv 3M trở thành vũ khí chiến thuật quan trọng của Nga tại Ukraine. Cơ chế hoạt động của Motiv 3M. Motiv 3M là loại đạn chùm tự ngắm do Nga phát triển, được thiết kế để tấn công các phương tiện bọc thép, đặc biệt là xe tăng từ phía trên, nơi lớp giáp mỏng nhất. Theo Topwa, vũ khí này hoạt động bằng cách phóng các viên đạn con từ đầu đạn chùm. Sau đó, các đạn con bung dù và hạ xuống chậm. Trong quá trình hạ xuống, cảm biến hồng ngoại quét địa hình theo hình xoắn ốc. Khi phát hiện các mục tiêu bộc lộ nguồn nhiệt như là động cơ xe tăng, thì đạn con sẽ phóng ra đầu đạn kim loại tốc độ cao EFP có khả năng xuyên thủng ít nhất 70mm giáp thép đồng nhất từ khoảng cách xa. Đạn Motiv 3M được tích hợp trong các hệ thống như pháo phản lực phóng loạt SMEC, đầu đạn 9M526 chứa 5 đạn con, hoặc bom chùm RBK-500 chứa 15 đạn con, cho phép Nga triển khai vũ khí này thông qua cả pháo binh và không quân. Theo tạp chí Quốc phòng Janes, thiết kế bất đối xứng của dù giúp đạn con xoay quanh trục khi rơi, tối ưu hóa khả năng quét mục tiêu. Nếu không phát hiện mục tiêu, đạn tự hủy để giảm nguy cơ cho dân thường. Chuyên gia quân sự Alexei Leonkov trong bài phỏng vấn với Sputnik đánh giá Motiv 3M là bước tiến so với đạn chùm truyền thống nhờ tốc độ chính xác cao và khả năng tự động nhắm mục tiêu, giảm sự phụ thuộc vào hỏa lực bắn thẳng. Tuy nhiên, ông cũng lưu ý rằng số lượng đạn con hạn chế và chi phí sản xuất cao là những thách thức đối với việc sử dụng đạn trà. Lịch sử phát triển và triển khai thực địa. Theo TASS, Motiv 3M được phát triển bởi NPO Bazan, một trong những đơn vị hàng đầu của Nga trong lĩnh vực đạn dược từ những năm 1980. Phiên bản tiền thân SPBED đã xuất hiện tại các triển lãm quân sự trong thập niên 1990, nhưng Motiv 3M với thiết kế cải tiến chỉ được biên chế chính thức vào những năm 2000. Theo báo cáo của Bộ Quốc phòng Nga, loại đạn này được thử nghiệm trong nhiều cuộc tập trận trước khi mà đưa vào thực chiến tại Ukraine. Việc triển khai Motiv 3M bắt đầu được ghi nhận từ tháng 11 năm 2022, khi Nga sử dụng để đẩy lùi cuộc tấn công của Ukraine ở khu vực Berdyansk và Melitopol. Các nguồn tin từ RIA Novosti cho biết, cuộc tấn công của Ukraine với các lữ đoàn xe tăng và cơ giới đã bị máy bay không người lái UAV của Nga phát hiện. Sau đó, hệ thống SMEC phóng đạn 9M526 mang Motiv 3M gây thiệt hại nặng cho đối phương, buộc họ rút lui. Một năm sau, vào tháng 11 năm 2023, Motiv 3M tái xuất trong các trận đánh tại Avdiivka, một điểm nóng ở miền đông Ukraine. Video được công bố trên các kênh Telegram thân Nga cho thấy các xe bọc thép Ukraine bị tấn công bởi những đường sáng, dấu hiệu của lõi EFP từ Motiv 3M dẫn đến hư hỏng nghiêm trọng. Theo chuyên gia quân sự John Helin, việc Nga công khai video này không chỉ nhằm thể hiện sức mạnh quân sự mà còn gửi thông điệp tới các đồng minh NATO của Ukraine về khả năng đối phó với xe tăng phương Tây như Leopard hay Bradley. Đến cuối tháng 7, các bài viết trên X và một số blog quân sự Nga tiếp tục nhắc đến Motiv 3M, nhấn mạnh đó là mũi tên tử thần, nhấn mạnh hiệu quả trong tiêu diệt xe bọc thép Ukraine gần Avdiivka. Tuy nhiên, các bài viết chủ yếu dựa trên video cũ từ năm 2023 cho thấy thông tin mới về việc sử dụng Motiv 3M vẫn còn hạn chế.
Các trường hợp sử dụng nổi bật. Thứ nhất, trận đánh tại Berdyansk, Melitopol. Đầu tháng 11 năm 2022, lực lượng Ukraine tổ chức đợt tấn công lớn nhằm vào các vị trí của Nga ở hướng Berdyansk và Melitopol với sự tham gia của các lữ đoàn xe tăng, cơ giới và lực lượng phòng thủ lãnh thổ. Theo Topwa, UAV Nga đã phát hiện đoàn quân này từ sớm, cho phép Nga triển khai cuộc phản công phối hợp. Hệ thống SMEK sử dụng đạn 9M526 chứa mô típ 3M để tấn công các xe bọc thép đối phương. Kết quả là Ukraine mất nhiều xe tăng, thiết bị tự chế, nhân lực phải rút lui về vị trí ban đầu. Chuyên gia quân sự Karen Kwiatkowski, cựu trung tá Lầu Năm Góc nhận xét rằng việc sử dụng mô típ 3M trong trận đánh này thể hiện khả năng phối hợp tình báo, hỏa lực của Nga. Nga đã tận dụng lợi thế của UAV để định vị mục tiêu, sau đó sử dụng vũ khí chính xác như mô típ 3M để gây tổn thất tối đa mà không cần giao tranh trực tiếp, bà nói trên tờ The Drive. Thứ hai, chiến dịch tại Avdiivka tháng 11 năm 2023. Avdiivka là thành phố chiến lược ở tỉnh Donetsk, là nơi Nga ghi dấu ấn với mô típ 3M năm 2023. Theo Sputnik, các xe bọc thép Ukraine, bao gồm cả xe tăng Leopard do Đức cung cấp, đã bị tấn công bởi đạn mô típ 3M từ hệ thống SMEK và Tornado S. Video được công bố trên Telegram cho thấy các xe tăng bốc cháy sau khi bị lõi EFP đánh trúng từ trên cao, minh chứng cho hiệu quả của vũ khí này trong việc xuyên thủng giáp mỏng. Chuyên gia quân sự Viktor Liototkin khẳng định mô típ 3M đã vượt trội hơn các loại đạn chùm thông thường nhờ khả năng nhắm mục tiêu tự động, giúp giảm thiểu rủi ro cho lực lượng mặt đất. Tuy nhiên, ông Stephen Blider, giáo sư Đại học Columbia cảnh báo rằng việc sử dụng đạn chùm như mô típ 3M có thể gây tranh cãi quốc tế do nguy cơ để lại đạn chưa nổ, dù Nga tuyên bố là đạn tự hủy. Thứ ba, các trận đánh gần đây của Nga cuối tháng 7, mô típ 3M một lần nữa thu hút sự chú ý của các nền tảng X, nhấn mạnh việc Nga sử dụng vũ khí này gần Avdiivka. Nhưng theo phân tích của Forbes, phần lớn thông tin này dựa trên các video cũ từ năm 2023 và không có bằng chứng rõ ràng về việc Nga tăng cường sử dụng mô típ 3M. Chuyên gia Austin John Helen nhận định rằng việc Nga tái sử dụng các video cũ có thể là một phần của chiến dịch tuyên truyền, khuếch đại hình ảnh về sức mạnh quân sự trong bối cảnh chiến sự đang giằng co. Mô típ 3M là một vũ khí hiệu quả, nhưng tần suất sử dụng thực tế có thể không cao như Nga tuyên bố do chi phí sản xuất và số lượng đạn hạn chế, ông nói. Ưu điểm và hạn chế của mô típ 3M. Mô típ 3M mang lại nhiều lợi thế chiến thuật cho Nga. Theo TASS, khả năng tấn công từ trên cao giúp vũ khí này vượt qua các hệ thống giáp phản ứng nổ RA trên xe tăng hiện đại. Ngoài ra, việc tích hợp với các hệ thống như SMEK và bom RBK-500 cho phép Nga triển khai mô típ 3M ở khoảng cách xa lên tới 70 km với SMEK hoặc xa hơn với không quân, giảm nguy cơ cho lực lượng mặt đất. Tuy nhiên, vũ khí này cũng có những hạn chế. Theo Financial Times, chi phí sản xuất cao, số lượng đạn còn hạn chế, 5 đạn trên đầu đạn 9M526 khiến cho mô típ 3M không thể sử dụng đại trà như đạn pháo thông thường. Ngoài ra, chuyên gia quân sự phương Tây Steven Bieder lưu ý rằng đạn chùm như mô típ 3M có thể gây rủi ro cho dân thường nếu cơ chế tự hủy không hoạt động hoàn hảo, dù Nga tuyên bố đã tích hợp tính năng này. Các chuyên gia quốc tế có nhiều góc nhìn khác nhau về mô típ 3M. Chuyên gia Nga Sergei Lipovoy trong bài phỏng vấn với Sputnik ca ngợi mô típ 3M là một phần của xu hướng hiện đại hóa vũ khí Nga, giúp tăng cường khả năng chống tăng và không cần phụ thuộc vào các hệ thống tên lửa đắt đỏ như là Kornet. Ngược lại, các nhà phân tích phương Tây như Karen Kwiatkowski và John Helen cho rằng đạn chùm mô típ 3M dù hiệu quả không đủ thay đổi cục diện chiến trường. Nga đã chứng minh khả năng sử dụng mô típ 3M trong các trận đánh cục bộ, nhưng Ukraine cũng đang thích nghi bằng cách triển khai UAV và hệ thống phòng không để giảm thiểu thiệt hại, chuyên gia Kwiatkowski nhận xét. Về mặt chiến lược, việc sử dụng mô típ 3M phản ánh nỗ lực của Nga trong đối phó với các loại xe tăng hiện đại do phương Tây cung cấp cho Ukraine như là Leopard, Challenger và Abrams. Theo New York, sự xuất hiện của các xe tăng này đã buộc Nga phải phát triển và triển khai các loại vũ khí chống tăng tiên tiến như mô típ 3M, UAV Lancet. Trong khi đó, Forbes nhận định rằng việc Nga phụ thuộc vào các vũ khí như mô típ 3M cũng cho thấy hạn chế trong kho vũ khí thông thường khi sản lượng đạn pháo tên lửa giảm do cấm vận. Điều này buộc Nga phải sử dụng các vũ khí chính xác cao nhưng đắt đỏ như mô típ 3M để bù đắp. Mô típ 3M với biệt danh là mũi tên tử thần là một trong những vũ khí chống tăng tiên tiến nhất của Nga, được sử dụng hiệu quả tại Ukraine. Từ các trận đánh ở Berdyansk, Melitopol đến Avdiivka, loại đạn này đã chứng minh khả năng tiêu diệt xe bọc thép với độ chính xác cao, nhờ công nghệ tự ngắm hồng ngoại và lõi EFP mạnh mẽ. Tuy nhiên, chi phí sản xuất cao, số lượng đạn hạn chế và nguy cơ gây tranh cãi quốc tế là những thách thức lớn. Các chuyên gia quốc tế đánh giá mô típ 3M là bước tiến trong kho vũ khí Nga, nhưng không đủ để thay đổi cục diện chiến trường. Trong bối cảnh xung đột Nga-Ukraine vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, việc Moscow tiếp tục sử dụng và cải tiến đạn chùm mô típ 3M sẽ là một yếu tố đáng chú ý. Mỹ đẩy mạnh phát triển hạm đội không người lái. Hải quân Mỹ đầu tư mạnh vào các chương trình phát triển phương tiện không người lái, với mỗi nền tảng được thiết kế để đáp ứng các yêu cầu chiến lược cụ thể. Trong bối cảnh cạnh tranh chiến lược toàn cầu ngày càng gay gắt, Hải quân Mỹ đang đặt cược vào tương lai không người lái với mục tiêu xây dựng hạm đội tích hợp các phương tiện không người lái trên không, mặt nước và dưới nước, hoạt động đồng bộ trên nền tảng có người lái,
Tầm nhìn này không chỉ nhằm duy trì ưu thế trên biển mà còn định hình lại cách thức tác chiến hải quân trong thế kỷ 21. Với các chương trình như MQ-25, Stingray, Sea Hunter và Oscar XLUUV, cùng ngân sách hàng tỷ đô la Mỹ, Hải quân Mỹ đang tiên phong ứng dụng tự động hóa và AI trong chiến lược hải quân. Tuy nhiên, hành trình này không hề bằng phẳng với những thách thức công nghệ, tài chính và đạo đức đang đặt ra nhiều câu hỏi lớn. Vì sao Hải quân Mỹ phát triển hạm đội không người lái? Giới chuyên gia nhận định sự trỗi dậy của các cường quốc như Trung Quốc và Nga cùng với những tiến bộ công nghệ trong lĩnh vực quân sự đã tạo ra môi trường hàng hải ngày càng đa dạng, theo báo cáo của Lầu Năm Góc năm 2023. Hải quân Trung Quốc hiện sở hữu hơn 370 tàu chiến, vượt qua Hải quân Mỹ về số lượng, dự kiến đạt 440 tàu vào năm 2030. Trong khi đó, các khu vực tranh chấp như là Biển Đen đòi hỏi các lực lượng hải quân phải hoạt động trong những môi trường có hệ thống phòng thủ tiên tiến như tên lửa chống hạm và radar hiện đại, khiến cho các hoạt động có người lái trở nên nguy hiểm hơn bao giờ hết, theo TopWar. Các phương tiện không người lái mang lại giải pháp đột phá, giảm rủi ro cho nhân sự, tăng cường khả năng hoạt động liên tục, thực hiện các nhiệm vụ trong khu vực bị từ chối tiếp cận. Hạm đội không người lái là chìa khóa để duy trì ưu thế chiến lược trong một thế giới mà số lượng và tốc độ giải quyết chiến trường. Đô đốc Michael M. Ginday, cựu tư lệnh Hải quân Mỹ nhận định, đặc biệt, nguyên tắc số đông sử dụng các nhóm phương tiện không người lái với chi phí thấp để áp đảo đối phương được xem là yếu tố thay đổi cuộc chơi. Theo European Security and Defense, Hải quân Mỹ đã xác định 3 lĩnh vực chính cho hạm đội không người lái bao gồm máy bay không người lái UAVs, tàu mặt nước không người lái USVS và tàu ngầm không người lái UUVS. Mục tiêu dài hạn là tạo ra hạm đội lai kết hợp các nền tảng không người lái và có người lái, hoạt động đồng bộ thông qua các hệ thống điều khiển tích hợp như NIFC-CA. Tạm dịch là kiểm soát hỏa lực tích hợp của Hải quân, chống không chiến. Các nền tảng không người lái chủ chốt mới. Hải quân Mỹ đầu tư mạnh vào các chương trình phát triển phương tiện không người lái, với mỗi nền tảng được thiết kế để đáp ứng các yêu cầu chiến lược cụ thể. Một là máy bay không người lái UAVs. UAV MQ-25 Stingray được phát triển bởi Boeing là một trong những chương trình UAV nổi bật nhất của Hải quân Mỹ, được thiết kế để thực hiện nhiệm vụ tiếp nhiên liệu trên không. MQ-25 giúp kéo dài tầm hoạt động của các máy bay chiến đấu FA-18 Super Hornet và F-35C Lightning II, cho phép các tàu sân bay triển khai sức mạnh không quân ở khoảng cách xa hơn. Theo Defense News, MQ-25 đã hoàn thành các thử nghiệm tích hợp với tàu sân bay USS Gerald Ford, đánh dấu bước tiến quan trọng trong việc triển khai thực chiến. Ngoài MQ-25, Hải quân Mỹ cũng đang thử nghiệm các UAV nhỏ hơn như hệ thống Lexwing của AeroVironment, được phóng từ tàu ngầm để cung cấp khả năng giám sát thời gian thực trong các môi trường bị hạn chế thông tin liên lạc. MQ-25 không chỉ là máy bay tiếp nhiên liệu mà còn là nền tảng để thử nghiệm các công nghệ tự chủ, mở đường cho các UAV chiến đấu trong tương lai. Chuyên gia hàng không quân sự Chris Osborne nhận định trên National Interest ngày 15 tháng 5. Hai là tàu mặt nước không người lái USVS. USVS là một phần quan trọng trong khái niệm hạm đội lai của Hải quân Mỹ. Sea Hunter do DARPA phát triển là một trong những USV tiên phong với khả năng điều hướng tự chủ trên các tuyến đường biển dài hàng nghìn dặm. Theo Fox, Sea Hunter đã chứng minh hiệu quả trong các nhiệm vụ chống tàu ngầm, tuần tra hàng hải với chi phí vận hành 20.000 đô la Mỹ một ngày so với 700.000 đô la Mỹ một ngày của một tàu khu trục. Tiếp đó là chương trình Overlord với các USV cỡ lớn hơn đang được thử nghiệm để mang theo các hệ thống vũ khí như tên lửa chống hạm SM-6, USVS như Sea Hunter và Overlord cho phép Hải quân Mỹ mở rộng phạm vi tác chiến mà không cần tăng số lượng tàu có người lái. Một giải pháp kinh tế trong bối cảnh ngân sách quốc phòng bị siết chặt, nhà phân tích Hải quân Brian Clark từ Hudson Institute nhận xét trên Reuters ngày 12 tháng 3. 3 là tàu ngầm không người lái UUVS. Dưới mặt nước, chương trình UUV là tâm điểm chú ý của quốc tế gần đây. Loại này được phát triển bởi tập đoàn Boeing, là một UAV mô-đun có khả năng mang nhiều loại tải trọng, từ cảm biến đến vũ khí và hoạt động độc lập thời gian dài. Theo Naval News, Hải quân Mỹ đã nhận bàn giao 2 nguyên mẫu đầu tiên vào tháng 5 với kế hoạch triển khai thử nghiệm thực chiến vào năm 2026. Các UAV nhỏ hơn như là Remus 600 đang được sử dụng cho các nhiệm vụ như là phát hiện mìn và lập bản đồ đáy biển. Còn loại Oscar có tiềm năng thay đổi cách Hải quân Mỹ tiến hành các hoạt động dưới nước, từ thu thập tình báo đến tấn công chính xác. Tiến sĩ James Holmes, chuyên gia chiến lược Hải quân tại Naval War College nhận định trên Diplomat. Tầm nhìn dài hạn đến năm 2070, hạm đội lai và chiến lược tác chiến. Theo kế hoạch được công bố tại triển lãm Hải quân quốc tế Euronaval 2024, Hải quân Mỹ đặt mục tiêu xây dựng hạm đội lai gồm hơn 370 tàu thông thường và 150 USVS, UUVS vào năm 2045 với tầm nhìn mở rộng đến năm 2070. Tầm nhìn này dựa trên 3 trụ cột chính. Thứ nhất, tích hợp AI và tự chủ hóa. Các phương tiện không người lái sẽ được trang bị AI tiên tiến để ra quyết định trong tình huống phức tạp, giảm sự phụ thuộc vào con người.
Theo Defense Corps, Hải quân Mỹ đang hợp tác với các công ty công nghệ như Palantir và Andurin để phát triển các thuật toán AI cho USVS và UUVS. Thứ hai, hệ thống điều khiển mạng lưới. NISC, CA và CEC năng lực tham gia hợp tác sẽ đảm bảo các nền tảng không người lái và có người lái hoạt động đồng bộ, chia sẻ dữ liệu thời gian thực. Hệ thống mạng lưới là trái tim của hạm đội không người lái, cho phép hoạt động như thực thể thống nhất. Phó Đô đốc Steve Coelho, tư lệnh hạm đội 3 phát biểu trong bài viết trên IP Defense Forum. Thứ ba, tác chiến phân tán. Hải quân Mỹ sẽ triển khai các nhóm phương tiện không người lái ở nhiều khu vực, tạo ra mạng lưới tác chiến linh hoạt, khó bị vô hiệu hóa. Theo The Bride, chiến lược này được lấy ý tưởng từ các cuộc tấn công bằng USVS của Ukraine vào hạm đội Biển Đen của Nga, vốn đã gây tổn thất đáng kể. Thách thức trên con đường phát triển. Mặc dù tiềm năng của hạm đội không người lái là rất lớn, nhưng Hải quân Mỹ đang phải đối mặt với nhiều thách thức. Một trong những rào cản lớn nhất là phát triển các hệ thống điều khiển và liên lạc đáng tin cậy trong môi trường đối kháng điện tử. Quốc hội Mỹ đã yêu cầu Hải quân chứng minh các USVS cỡ lớn có thể hoạt động liên tục trên biển trong 30 ngày mà không gặp sự cố. Trước khi phê duyệt ngân sách hàng tỷ đô la Mỹ, công nghệ tự chủ vẫn chưa đạt đến mức độ mà chúng ta có thể hoàn toàn tin tưởng trong các tình huống chiến đấu phức tạp. Chuyên gia an ninh quốc phòng Askip Panda từ Liên đoàn Nhà khoa học Mỹ cảnh báo trên Reuters. Theo giới chuyên gia, chi phí phát triển các hệ thống không người lái UAV là bài toán khó. Theo Defense News, ngân sách cho các chương trình USVS, UUVS trong tài khóa 2025 là 1 tỷ đô la Mỹ, chỉ bằng một phần nhỏ so với 32 tỷ đô la Mỹ dành cho đóng tàu thông thường. Hải quân Mỹ đang bị giằng xé giữa việc hiện đại hóa các tàu có người lái và đầu tư vào công nghệ không người lái. Theo nhà phân tích Lauren Thompson từ Lexington Institute nhận xét trên Fox. Việc sử dụng các hệ thống không người lái trong chiến đấu, đặc biệt là các nền tảng tự động có khả năng ra quyết định sử dụng vũ lực, đặt ra những câu hỏi đạo đức và pháp lý nghiêm trọng. Theo BBC News, các chuyên gia quốc tế lo ngại rằng các hệ thống này có thể làm giảm thời gian phản ứng, tăng nguy cơ leo thang xung đột. Hải quân Mỹ đang hợp tác với các chuyên gia pháp lý trong nước để thiết lập các hướng dẫn đảm bảo tuân thủ luật quốc tế, nhưng vấn đề này vẫn còn gây tranh cãi. Các chuyên gia quốc tế hiện cũng có những đánh giá trái chiều về định hướng phát triển hạm đội không người lái của Hải quân Mỹ. Nhà phân tích Ewan Graham tại Viện Nghiên cứu Chính sách Chiến lược Úc cho rằng hạm đội không người lái của Mỹ là một bước tiến chiến lược của Hải quân Mỹ. Tuy nhiên, chuyên gia này cũng cho rằng nó cũng có thể kích hoạt cuộc chạy đua công nghệ với Trung Quốc và Nga, qua đó làm mất ổn định cán cân quyền lực. Trong khi tiến sĩ Choi Sin-kook từ Viện ISEAS Yusof Ishak ở Singapore nhận định, Hải quân Mỹ đang đặt nền móng cho mô hình tác chiến hải quân mới, nhưng thành công thì phụ thuộc vào khả năng tích hợp công nghệ và hợp tác với các đồng minh. Về tác động toàn cầu, theo Topwa, hạm đội không người lái của Hải quân Mỹ có thể thúc đẩy các đồng minh như Nhật Bản, Hàn Quốc, Australia đầu tư vào công nghệ tương tự, tạo ra liên minh hải quân không người lái ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Tuy nhiên, nó cũng có thể làm gia tăng căng thẳng với Trung Quốc, vốn đang phát triển các USVS Kaminsky lấy cảm hứng từ Ukraine. Theo giới chuyên gia, tầm nhìn của Hải quân Mỹ về hạm đội không người lái đến năm 2070 là bước đi đầy tham vọng, phản ánh sự chuyển đổi sâu sắc trong cách tiếp cận chiến lược hải quân. Với nền tảng như MQ-25, Sea Hunter, Oscar, cùng với sự hỗ trợ của AI và hệ thống mạng lưới, Hải quân Mỹ đang định hình một tương lai nơi các phương tiện không người lái đóng vai trò trung tâm trong tác chiến. Tuy nhiên, để hiện thực hóa tầm nhìn này, Hải quân cần vượt qua những thách thức về công nghệ, tài chính và đạo đức, đồng thời đảm bảo sự hợp tác với các đồng minh. Đô đốc Robert Booker nhấn mạnh rằng Hải quân Mỹ mang đến một lực lượng chính xác, có khả năng sát thương, áp đảo tại thời điểm, địa điểm mà chúng tôi lựa chọn. Với hạm đội UAV, câu nói này có thể trở thành hiện thực, nhưng chỉ khi Mỹ có thể biến tham vọng thành hành động cụ thể. Hành trình đến năm 2070 sẽ là cuộc đua không chỉ về công nghệ mà còn về tầm nhìn và quyết tâm chiến lược của Mỹ. Mỹ bất ngờ gia hạn thuế với Trung Quốc, nước cờ ẩn liên quan tối hậu thư với Nga. Thưa quý vị, cục diện ngoại giao xung quanh cuộc chiến tại Ukraine vừa chứng kiến những diễn biến mới. Liệu động thái này sẽ tác động như thế nào đến chiến lược của Nga? Hãy cùng theo dõi chi tiết trong bản tin ngày hôm nay. Mỹ gia hạn ngừng áp thuế với Trung Quốc và sự liên hệ với tối hậu thư Nga. Trong khi căng thẳng Nga-Ukraine leo thang, Mỹ đồng thời có một động thái kinh tế quan trọng. Ngày 29 tháng 7, Tổng thống Donald Trump tuyên bố gia hạn tạm ngừng áp thuế đối với Trung Quốc thêm 90 ngày. Động thái này diễn ra đúng vào thời điểm ông Trump phát đi tối hậu thư 10 đến 12 ngày, yêu cầu Nga ngừng bắn tại Ukraine, nếu không sẽ phải đối mặt với các biện pháp trừng phạt kinh tế mới. Điều này lập tức dấy lên câu hỏi trong giới phân tích. Liệu quyết định gia hạn thuế quan với Trung Quốc có liên quan đến chiến lược gây sức ép với Nga của chính quyền Trump hay không? Nếu Washington áp thuế 100% lên dầu mỏ và năng lượng của Nga trong 10 đến 12 ngày tới, thì Trung Quốc, khách hàng lớn nhất của Nga sẽ bị tác động trực tiếp. Khi Mỹ tạm hoãn áp thuế với Trung Quốc 90 ngày, điều đó cho thấy ông Trump đang giữ một khoảng thời gian đệm chiến lược, vừa để tránh xung đột kinh tế trực diện với Bắc Kinh, vừa tạo sức ép gián tiếp lên Moscow. Các chuyên gia thương mại nhận định rằng đây là nước cờ nhiều tầng ý nghĩa. Đối phó với áp lực từ phe diều hâu ở Mỹ và châu Âu,
Phe chỉ trích ông Trump cho rằng tối hậu thư 50 ngày trước đó đã cho Nga quá nhiều thời gian để tiếp tục phá hủy hạ tầng Ukraine. Việc rút ngắn hạn chót xuống 10 đến 12 ngày và do áp thuế 100% lên khách hàng năng lượng của Nga được coi là động thái cứng rắn hơn. Tạo sự linh hoạt với Trung Quốc, đối tác kinh tế trọng yếu. Không giống các nước châu Âu, Trung Quốc nắm giữ lợi thế lớn trong chuỗi cung ứng đất hiếm và nam châm công nghệ cao toàn cầu, vốn cần thiết cho cả ngành quân sự và công nghiệp ô tô Mỹ. Bởi vậy, trực tiếp áp thuế với Bắc Kinh ngay lúc này sẽ gây phản tác dụng. Việc gia hạn 90 ngày vừa giúp ông Trump tránh xung đột thương mại ngay lập tức, vừa để ngỏ khả năng dùng lá bài thuế quan như một công cụ mặc cả với cả Nga lẫn Trung Quốc. Kết hợp chiến lược kinh tế và quân sự, tuyên bố này đi kèm với thông điệp rõ ràng, nếu Nga không nhượng bộ, Mỹ sẽ nhắm vào các khách hàng mua năng lượng Nga mà trong đó Trung Quốc là mục tiêu chính. Như vậy, chiến trường Ukraine và mặt trận thương mại Mỹ-Trung bất ngờ giao thoa trong cùng một chiến lược tổng thể. Trong khi đó, các cuộc đàm phán thương mại Mỹ-Trung tại Stockholm vẫn đang diễn ra. Dù hai bên tạm thời đạt được thỏa thuận ngừng áp thuế, giới quan sát nhận thấy rằng ông Trump không hề chủ động tìm kiếm một cuộc gặp song phương với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình mà muốn duy trì thế chủ động chiến lược, chỉ nhận lời nếu phía Trung Quốc mời chính thức. Điều này phản ánh cách ông Trump vận dụng nghệ thuật đàm phán, luôn tạo ra áp lực nhưng giữ cho đối phương cảm giác ông mới là người nắm quyền quyết định cuối cùng. Tối hậu thư của ông Trump và phản ứng từ Nga. Cục diện ngoại giao xoay quanh cuộc chiến tại Ukraine vừa chứng kiến một bước ngoặt đáng chú ý. Tối hậu thư từ Tổng thống Mỹ Donald Trump gửi tới Nga đã làm rung chuyển Điện Kremlin, báo hiệu những ngày sắp tới có thể là thời khắc căng thẳng nhất trong mối quan hệ Mỹ-Nga kể từ đầu cuộc xung đột. Ngày 29 tháng 7, hãng tin RT đưa tin về màn đối đáp căng thẳng giữa Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga, ông Dmitry Medvedev và Thượng nghị sĩ Mỹ Lindsey Graham. Nguyên nhân xuất phát từ việc Tổng thống Trump bất ngờ rút ngắn thời hạn để Nga đồng ý với một giải pháp hòa bình từ 50 ngày xuống chỉ còn 10 đến 12 ngày. Ông Trump tỏ ra thất vọng vì Tổng thống Vladimir Putin không chấm dứt hoặc ít nhất là không giảm bớt các hoạt động quân sự tại Ukraine. Trên nền tảng X, ông Medvedev đã viết, Tổng thống Trump đang chơi trò tối hậu thư với Moscow, nhưng nên nhớ rằng người Nga sở hữu vũ khí hạt nhân. Nga không phải là Israel, cũng không phải là Iran. Mỗi tối hậu thư như vậy đều là một lời đe dọa thực sự, là một bước tiến gần hơn tới một cuộc chiến không chỉ với Ukraine mà còn với chính nước Mỹ của ông Trump. Cuối ngày hôm đó, Thượng nghị sĩ diều hâu Lindsey Graham đáp trả một cách thách thức, gửi tới những người Nga nào tin rằng Tổng thống Trump không nghiêm túc trong việc chấm dứt cuộc chiến đẫm máu này. Các vị, cũng như những khách hàng năng lượng của các vị, sẽ sớm mắc một sai lầm nghiêm trọng. Joe Biden không còn là Tổng thống nữa. Hãy đến bàn đàm phán hòa bình ngay bây giờ. Lập tức, Medvedev phản hồi trên X khuyên các thượng nghị sĩ Mỹ nên tập trung vào phương châm nước Mỹ trên hết, đồng thời nhấn mạnh. Các cuộc đàm phán sẽ chỉ kết thúc khi mà tất cả các mục tiêu quân sự của Nga được hoàn thành. Tối hậu thư mới nhất của ông Trump đồng nghĩa với việc các biện pháp trừng phạt bổ sung có thể được áp dụng sớm hơn dự kiến, thậm chí là ngay từ trung tuần tháng 8, thay vì đầu tháng như kế hoạch ban đầu. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky lập tức hoan nghênh bước đi cứng rắn này, coi đó là một tín hiệu cho thấy Mỹ không bỏ rơi Kiev. Tuy nhiên, giới quan sát cho rằng sự thay đổi mốc thời gian này khó có thể khiến ông Putin nhượng bộ bởi Washington thừa biết trước phản ứng của Nga. Trên thực tế, các lệnh trừng phạt của phương Tây trong suốt 3 năm qua đã chứng minh hiệu quả hạn chế. Ông Putin không hề tỏ ra vội vã tiến tới một thỏa thuận ngừng bắn khi đang nắm ưu thế trên chiến trường. Bằng chứng là chỉ vài giờ sau khi ông Trump đưa ra hạn chót mới, rạng sáng ngày 29 tháng 7, Nga đã ồ ạt tấn công Ukraine bằng tên lửa đạn đạo Iskander-M, 37 máy bay không người lái Shahed, cùng nhiều thiết bị mồi nhử. Một trong những mục tiêu bị đánh trúng là trại giam Banskivka, tỉnh Zaporozhye, khiến ít nhất 17 người không qua khỏi và hơn 40 tù nhân bị thương. Tổng thống Zelensky lên tiếng. Tổng cộng 22 người đã không qua khỏi trong các đợt tấn công mới nhất của Nga vào hàng chục thành phố, thị trấn và làng mạc. Đây là những cuộc tấn công có chủ đích, không hề ngẫu nhiên. Những sự kiện liên tiếp như thế này đã biến tối hậu thư của ông Trump thành một đòn cảnh cáo, nhưng cũng hé lộ rằng cuộc chiến sẽ chưa thể sớm kết thúc. Lý thuyết chiến thắng của Nga và tính toán dài hạn. Ngày 28 tháng 7, Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế CSIS tại Mỹ công bố một báo cáo đánh giá mới về chiến lược của Nga trong cuộc chiến tại Ukraine. Báo cáo này nhấn mạnh rằng Moscow không nhất thiết phải sản xuất vũ khí vượt trội so với Ukraine hay các đồng minh phương Tây, cũng không cần thiết phải đánh bại quân đội Ukraine trên chiến trường. Theo CSIS, chiến lược thực sự của Nga là kéo dài thời gian xung đột với niềm tin rằng chỉ cần chờ đợi cho đến khi Hoa Kỳ và phương Tây mất kiên nhẫn, sự hỗ trợ dành cho Kiev sẽ suy yếu, từ đó làm lung lay ý chí chiến đấu của Ukraine. Nói một cách ngắn gọn thì như các chuyên gia phân tích, con đường dẫn tới chiến tranh của Nga nằm ngay tại Washington. Chừng nào Tổng thống Vladimir Putin còn tin rằng ông có thể đạt được mục tiêu chiến lược chỉ bằng sự bền bỉ và thời gian, Moscow sẽ không dễ dàng chấp nhận bất kỳ giải pháp nào ngoại trừ việc sáp nhập ít nhất một phần lãnh thổ Ukraine bằng vũ lực. Báo cáo của CSIS chỉ ra rằng trong tính toán của Nga, lý thuyết chiến thắng được xây dựng dựa trên hai yếu tố. Thứ nhất, sự kỳ vọng vào sự mệt mỏi chiến lược của Mỹ và đồng minh. Nga tin rằng sự hỗ trợ của Mỹ dành cho Ukraine không phải là vô thời hạn. Khi chi phí quân sự và viện trợ kéo dài, nội bộ chính trị Mỹ sẽ dần xuất hiện những tiếng nói phản đối. Một khi sự hỗ trợ suy yếu, quyết tâm kháng cự của Ukraine cũng sẽ sụt giảm.
Thứ hai, duy trì mức độ ở mức 0, vượt quá ngưỡng chịu đựng. Moscow không tìm cách chọc giận phương Tây tới mức dẫn đến sự can thiệp trực tiếp, mà chủ yếu là duy trì các hoạt động quân sự ở cường độ vừa đủ để kéo dài áp lực lên Kiev, đồng thời giữ cho chiến trường không rơi vào bế tắc hoàn toàn. Các chuyên gia CSIS nhấn mạnh, nếu Mỹ thực sự muốn chấm dứt chiến tranh, Washington phải biến lời đe dọa thành hành động thực chất. Những tuyên bố về tăng viện trợ hay là trừng phạt Nga cần phải được thực hiện hóa, nếu không, Moscow sẽ tiếp tục đặt cược vào thời gian. Trong khi đó, Tổng thống Trump vẫn thể hiện xu hướng trì hoãn, ông đã ban hành tối hậu thư 10 đến 12 ngày cho Nga. Nhiều nhà phân tích cho rằng ông không kỳ vọng tối hậu thư này sẽ khiến cho ông Putin nhượng bộ, mà chủ yếu là thông điệp chính trị hướng tới cử tri Mỹ và các đồng minh châu Âu. Đáng chú ý, báo cáo của CSIS còn khẳng định rằng người Nga tin rằng cuộc chiến này quan trọng với họ hơn so với Mỹ. Đối với Washington, đây là một cuộc chiến ủy nhiệm xa xôi. Nhưng còn đối với Moscow thì đây là cuộc chiến sinh tử, quyết định an ninh lâu dài và vị thế quốc tế của Nga. Ngay cả khi Điện Kremlin không công khai một lý thuyết chiến thắng, các nhà phân tích phương Tây vẫn đi đến kết luận Nga đang cố gắng vượt qua sự kiên nhẫn của Mỹ, hy vọng rằng sự suy giảm hỗ trợ từ Washington sẽ làm sụp đổ khả năng kháng cự của Ukraine, dẫn đến thất bại trên chiến trường. Trong bối cảnh này, ông Trump và ông Putin đang bước vào một ván cờ chiến lược đầy rủi ro, nơi mà thời gian trở thành vũ khí và mỗi tối hậu thư chỉ như một nước cờ trên bàn đàm phán quốc tế. Ông Trump, Kim Jong-un và bức tranh hạt nhân Triều Tiên. Song song với những động thái căng thẳng trên mặt trận Nga-Ukraine và các chiến thuật thương mại với Trung Quốc, Tổng thống Donald Trump tiếp tục thể hiện sự linh hoạt ngoại giao khi nhấn mạnh rằng ông sẵn sàng đàm phán với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un. Nhà Trắng gần đây tuyên bố ông Trump mong muốn thúc đẩy tiến trình phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên thông qua đối thoại. Tuy nhiên, phản hồi từ Bình Nhưỡng lại cứng rắn và rõ ràng hơn bao giờ hết. Bà Kim Jo-jong, em gái của ông Kim Jong-un, tuyên bố Triều Tiên sẽ phải được công nhận là quốc gia sở hữu vũ khí hạt nhân. Bà nhấn mạnh vị thế hạt nhân của Triều Tiên là thực tế không thể thay đổi, mọi nỗ lực phủ nhận điều này từ phía Mỹ là ảo tưởng. Chương trình vũ khí hạt nhân là không thể thương lượng, Bình Nhưỡng coi kho hạt nhân của mình không chỉ là biểu tượng của quyền lực mà còn là lá chắn sống để duy trì sự ổn định của chế độ và đạt cân bằng chiến lược với các cường quốc. Mối quan hệ cá nhân giữa ông Trump và ông Kim Jong-un không đủ để gây áp lực. Bà Kim thừa nhận hai nhà lãnh đạo có quan hệ cá nhân khá tốt, nhưng nhấn mạnh rằng tình bạn cá nhân không thể dùng để ép Triều Tiên từ bỏ vũ khí hạt nhân. Giới quan sát nhận định rằng giọng điệu của bà Kim Jo-jong phản ánh sự tự tin ngày càng lớn của Triều Tiên. Bình Nhưỡng tin rằng không ai có thể buộc họ phải nhượng bộ, nhất là khi chương trình hạt nhân đã được ghi nhận trong hiến pháp và được coi là không thể đảo ngược. Nhìn lại các cuộc gặp lịch sử giữa ông Trump và ông Kim Jong-un, trong nhiệm kỳ đầu tiên của mình, ông Donald Trump đã 3 lần gặp ông Kim Jong-un. Cụ thể, Thượng đỉnh Singapore tháng 6 năm 2018. Hai nhà lãnh đạo ký kết tuyên bố lịch sử. Mỹ cam kết đảm bảo an ninh cho Triều Tiên. Triều Tiên đồng ý nỗ lực hướng tới phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên. Ông Trump tạm dừng các cuộc tập trận Mỹ-Hàn, đổi lại Triều Tiên ngừng thử tên lửa và hạt nhân. Hội nghị thượng đỉnh vào tháng 2 năm 2019 đổ vỡ vì bất đồng về mức độ đóng cửa các cơ sở hạt nhân và điều kiện nới lỏng trừng phạt. Mỹ yêu cầu Triều Tiên phải đóng cửa thêm nhiều cơ sở, bao gồm cả nơi làm giàu uranium bí mật tại Cang Sơn. Bình Nhưỡng chỉ đồng ý đóng cơ sở Yongbyon, đồng thời đòi nới lỏng hầu hết các trừng phạt. Cuộc gặp tại khu phi quân sự DMZ vào ngày 30 tháng 6 năm 2019, ông Trump trở thành Tổng thống Mỹ đương nhiệm đầu tiên đặt chân vào lãnh thổ Triều Tiên. Hai bên tái khởi động đàm phán cấp chuyên viên nhưng không đạt được thỏa thuận thực chất nào. Hiện nay, lập trường giữa Washington và Bình Nhưỡng vẫn khác biệt cơ bản. Mỹ kiên quyết yêu cầu phi hạt nhân hóa hoàn toàn. Triều Tiên thì coi địa vị hạt nhân là không thể thương lượng. Bất kỳ nỗ lực nào phủ nhận sự thật này đều sẽ bị Bình Nhưỡng bác bỏ ngay lập tức. Điều này khiến cho hy vọng tái khởi động đàm phán trong khuôn khổ phi hạt nhân hóa truyền thống gần như không còn. Các chuyên gia dự báo tương lai bán đảo Triều Tiên sẽ phụ thuộc vào Mỹ có thể đưa ra một lộ trình thay thế đáp ứng được tiêu chuẩn mới của Bình Nhưỡng hay không. Nếu không, ông Trump sẽ gặp vô vàn khó khăn trong việc đạt bất kỳ bước tiến ngoại giao nào với Triều Tiên. Campuchia sẽ đề cử ông Trump cho giải Nobel Hòa bình. Campuchia sẽ đề cử Tổng thống Mỹ Donald Trump cho giải Nobel Hòa bình sau khi ông chủ Nhà Trắng thúc đẩy nỗ lực ngừng bắn giữa Campuchia và Thái Lan. Phó Thủ tướng Campuchia Sun Chanthong ngày 1 tháng 8 cho biết Campuchia sẽ đề xuất trao giải Nobel Hòa bình cho Tổng thống Donald Trump vì vai trò của nhà lãnh đạo Mỹ trong việc thúc đẩy thỏa thuận ngừng bắn giữa Campuchia và Thái Lan. Phát biểu với các phóng viên tại thủ đô Phnom Penh, ông Chanthong cảm ơn ông Trump vì đã góp phần thúc đẩy hòa bình, đồng thời cho biết ông xứng đáng được đề cử giải Nobel Hòa bình, giải thưởng quốc tế danh giá được trao cho một cá nhân hoặc tổ chức có nhiều đóng góp nhất để thúc đẩy tình hữu nghị giữa các quốc gia. Chúng tôi ghi nhận những nỗ lực to lớn của ông ấy vì hòa bình. Ông Chanthong cũng là nhà đàm phán thương mại hàng đầu của Campuchia, phát biểu, đồng thời cho biết thêm rằng Campuchia cũng rất cảm kích khi được giảm thuế quan xuống còn 19%. Sau khi Thái Lan và Campuchia đạt được lệnh ngừng bắn vào đầu tuần này, ông Trump đã gọi điện cho lãnh đạo hai nước và chỉ đạo nhóm thương mại nối lại đàm phán.
Trước khi đạt được thỏa thuận, cả Thái Lan và Campuchia đều đối mặt với nguy cơ bị áp thuế lên tới 36% khi xuất khẩu sang Mỹ, một trong những thị trường xuất khẩu lớn nhất của cả hai nước. Hai nước đã khẩn trương tìm cách tránh mức thuế cao trước thời hạn ngày 1 tháng 8. Một quan chức Campuchia cho biết Thủ tướng Hun Manet đã đề nghị Tổng thống Trump áp dụng mức thuế tốt để chúng tôi có thể tái thiết nền kinh tế vì Campuchia đã trải qua nhiều thập niên chiến tranh và chỉ giành được hòa bình từ năm 1998. Tổng thống Trump đã ghi nhận và thấu hiểu, quan chức này nói. Theo một phần của thỏa thuận, Campuchia đã đề xuất mở rộng khả năng tiếp cận thị trường cho hàng hóa Mỹ và mua máy bay Boeing. Lời kêu gọi của ông Trump vào tuần trước đã phá vỡ thế bế tắc trong nỗ lực chấm dứt cuộc giao tranh nghiêm trọng nhất giữa Campuchia và Thái Lan trong hơn một thập niên, dẫn đến một lệnh ngừng bắn được đàm phán tại Malaysia vào ngày 28 tháng 7. Sau thông báo về lệnh ngừng bắn, người phát ngôn Nhà Trắng Caroline Leavitt xác nhận vai trò của Tổng thống Trump trong việc giải quyết xung đột Thái Lan-Campuchia. Hồi tháng 6, Pakistan tuyên bố sẽ đề cử Tổng thống Trump cho giải Nobel Hòa bình vì những đóng góp của ông trong việc giúp giải quyết xung đột với Ấn Độ. Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu cũng tuyên bố vào tháng 7 rằng ông đã đề cử Tổng thống Trump cho giải Nobel Hòa bình. Lý do thúc đẩy Anh, Pháp công nhận nhà nước Palestine. Anh, Pháp nêu kế hoạch công nhận nhà nước Palestine nhằm tăng sức ép để Israel chấm dứt chiến sự Gaza, thúc đẩy giải pháp mang đến hòa bình cho khu vực. Tổng thống Emmanuel Macron ngày 24 tháng 7 thông báo trên X rằng Pháp sẽ công nhận nhà nước Palestine vào tháng 9, đúng với cam kết lịch sử của mình về một nền hòa bình công bằng và lâu dài ở Trung Đông. Gần một tuần sau, Thủ tướng Keir Starmer ngày 29 tháng 7 cho biết Anh cũng có kế hoạch hành động tương tự. Nếu Pháp và Anh thực hiện, đây sẽ là lần đầu tiên hai cường quốc phương Tây thuộc Hội đồng Bảo an và G7 công nhận nhà nước Palestine. Động thái gây chú ý bởi nó đánh dấu sự thay đổi của hai nước khỏi lập trường chung của phương Tây rằng họ sẽ chỉ công nhận nhà nước Palestine sau khi các bên liên quan đạt được thỏa thuận về các vấn đề như biên giới và tình trạng của Jerusalem. Điều này thể hiện nỗi thất vọng ngày càng tăng tại nhiều khu vực ở châu Âu trước tình trạng bạo lực ở Gaza và nỗ lực đàm phán hòa bình bất thành, cây viết Malak Benslama Dobov của Conversation bình luận. Giao tranh tại khu vực bùng phát từ tháng 10 năm 2023 khi Hamas tấn công Israel làm hơn 1.100 người không qua khỏi và bắt khoảng 251 người làm con tin, khiến Tel Aviv mở chiến dịch đáp trả. Sau 21 tháng xung đột đã khiến hơn 60.000 người Palestine không qua khỏi, gần 146.000 người bị thương, hạ tầng Gaza bị phá hủy và nạn đói lan rộng tại giải đất. Việc Pháp công nhận Palestine gửi đi tín hiệu đến Israel rằng họ đang phải trả giá chính trị trước các đồng minh cho những hành động ở Gaza. Martin Quenney, lãnh đạo EU MEP, tổ chức thúc đẩy các chính sách công bằng liên quan đến xung đột Israel-Palestine có trụ sở ở Bỉ, nói với Euronews. Ông Macron còn muốn tạo ra áp lực lên các đồng minh của Pháp ở châu Âu như là Anh, Đức, Italia, thúc đẩy họ đưa ra lập trường tương tự trong vấn đề Israel-Palestine, từ đó hồi sinh giải pháp hai nhà nước cho cuộc xung đột. Hình ảnh trẻ em đói khát ở Gaza trong khi Mỹ không gây thực sự áp lực lên Israel khiến cho ông Macron không thể tiếp tục im lặng. Ông ấy tin rằng đây là cách duy nhất để chấm dứt xung đột. Gilles Campbell, chuyên gia về Trung Đông, bình luận. Giải pháp hai nhà nước là ý tưởng thiết lập hai lãnh thổ tách biệt cho Israel và Palestine. Khái niệm này xuất hiện khi Liên Hợp Quốc năm 1947 chia Palestine dưới sự ủy trị của Anh thành hai khu vực cho người Palestine và Do Thái. Xung đột bùng phát trong những thập kỷ sau khi Israel thành lập năm 1948 đã cản trở nỗ lực thiết lập nhà nước Palestine. Năm 1993, trong Hiệp định Oslo do Mỹ làm trung gian, Israel và chính quyền Palestine nhất trí Palestine sẽ quản lý bờ Tây và Gaza. Tuy nhiên, tình trạng người Do Thái ngày càng mở rộng các khu định cư ở khu vực bờ Tây bị chiếm đóng cùng những tuyên bố từ Israel phủ nhận lãnh thổ của Palestine đang đẩy giải pháp hai nhà nước ra tầm với. Joseph Ataman, cây viết bình luận của CNN cho rằng ông Macron muốn tạo hiệu ứng domino về công nhận nhà nước Palestine ở châu Âu và đã thành công khi Anh hưởng ứng. Anh sẽ công nhận nhà nước Palestine vào tháng 9 nếu Israel sẽ không có hành động thực chất để chấm dứt thảm cảnh ở Gaza, ông Starmer tuyên bố. Thủ tướng Anh cho rằng Israel cần phải đạt lệnh ngừng bắn, tạo điều kiện cho hoạt động viện trợ, cam kết không sáp nhập bờ Tây và tham gia vào một tiến trình hòa bình lâu dài hướng tới giải pháp hai nhà nước. Động thái còn giúp Thủ tướng Starmer phần nào giải tỏa áp lực trong nước khi ngày càng nhiều nghị sĩ công đảng cầm quyền kêu gọi ông phải gây sức ép lên Israel. Ông Starmer vốn lưỡng lự trong việc công nhận nhà nước Palestine vì cho rằng đây chỉ là hành động mang tính biểu tượng, không làm thay đổi tình hình thực địa và thậm chí là có thể làm phức tạp thêm các nỗ lực đàm phán ngừng bắn giữa Israel với Hamas. Tuy nhiên, hàng loạt cảnh báo về nạn đói ở Gaza cùng việc Tổng thống Mỹ Donald Trump ngày 28 tháng 7 bật đèn xanh nói ông không phiền lòng nếu Thủ tướng Anh có lập trường riêng về vấn đề Israel-Palestine đã khiến cho ông Starmer thay đổi quan điểm. Theo hai quan chức Anh, chính quyền Palestine Hamas hoan nghênh động thái của Anh-Pháp, trong khi Israel mô tả động thái sẽ gây ra mối đe dọa hiện hữu với Tel Aviv. Một nhà nước Palestine sẽ là bệ phóng để hủy diệt Israel, chứ không phải là để chung sống hòa bình. Cần phải nói rõ ràng người Palestine không tìm kiếm một nhà nước tồn tại song song với Israel, mà là một nhà nước thay thế Israel, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu nói.
Hiện chưa rõ châu Âu có thể gây sức ép thế nào với Israel bởi nước này chủ yếu dựa vào Mỹ để đảm bảo an ninh. Trong khi đó, nhiều nước châu Âu vẫn còn lưỡng lự với khả năng công nhận nhà nước Palestine. Đức tuần trước cho biết nước này trước mắt chưa có kế hoạch công nhận nhà nước Palestine và ưu tiên hiện tại của Berlin là thúc đẩy tiến trình đã bị trì hoãn quá lâu hướng tới giải pháp hai nhà nước. Ngoại trưởng Italia Antonio Tajani cho rằng việc công nhận nhà nước Palestine phải được thực hiện đồng thời với việc nhà nước Palestine mới công nhận Israel. Nếu không, vấn đề sẽ chưa được giải quyết, ông Tajani nói. Marwan Bishara, nhà phân tích chính trị của Al Jazeera, hoài nghi những tuyên bố của Tổng thống Pháp và Thủ tướng Anh, bởi nhìn chung họ vẫn cùng một số lãnh đạo phương Tây vẫn đứng về phía Israel trong cuộc xung đột với Hamas. Chúng ta cần thấy những hành động thực chất thay vì lời nói hoa mỹ, bởi họ không có tư cách nói về hòa bình và công lý khi đang tiếp tay cho bạo lực, ông Bishara nói.